Tiada lagi, tiada cintamu, takkan lagi ku bersamamu. Sia-sia sudah kita jalin cinta, bila hati akan mungkin mengadu, walau masih ada sisa cinta. Biarkan saja berakhir sampai di sini. Sia-sia sudah kita jalin cinta, bila hati selalu berbeda. Seandainya kita masih bersatu, takkan mungkin mengadu, walau masih ada sisa cinta. Biarkan saja berakhir sampai di sini. Tiada lagi, tiada cintamu, takkan lagi ku bersamamu. Biarkan ku simpan semua kenanganku bersamamu. Halo, selamat malam semuanya. Taika ho. Taika ban on. Taika pin on. Kerja ôi ngày kêu hồ. Stay đi xa để u thái. Ngapa po mi bu be mi ji san ne yang tap sip. Ya lagi sibuk nyimedi ha. Jadi si sẽ chẳng nói mẹ chẳng nói nhưng mà ya mới cho mày gọi là ya dịch nhận sẽ dịch liên này nhưng mà cậu mi vụ chi hả chứ mình chiều ngày ship tuy ngày còn tuy ngày mô cầm xin xiong hi tuy nhi ngày gia ăn kiệt sinh những shit xiong ngã cây khu chu những nhau xiong thùng khu xoay ngã xin hay con chín shit nhị mấy tổ ngã cây ơi nhìn tổ mạ cây nhi ơi lâu ngày ta ơi xin hay ngày tí nhi tuy ngày mô may gì xì
Ngài già heo con khói chơi ơi nhỉ. Dẫu chú ơi xin hê mạ cây gì xí. Ngày do dứt cha nhìn bún nhi khẩn ăn tay chi. Ôi tôi lung tung như tao xích bảo phần văn con. Mùa hanya chẳng con lung chi này lip vào đó. Mùa hanya chẳng Dia sebenarnya dia tuh aneh. Dia tuh hamdo. Dia tuh hamo sebenarnya lip ba aneh sih na yang dah. Hắn đồ chẳng như gọi lip hả. Karena jika milih chosen ni jika Alidit hanya sekedar kau hinci ya. Jadi dosen barusan Lido chin chit chi mời ya oi chẳng kau liu thian melewati grup WhatsApp nah. Jadi jika Cido likai suasana, likai momen mà tu thế nhưng hâm mộ dịch chặt khai lọ nhưng mà khai lọ mô nan này痛苦chỉ có sống lại nhưng mà vậy khi cái này hăng mẹ tình cái cô đều nó liền chặt lọ mấy dịch chặt lọ thay còn ngã có hàn diêu ngã ba cả ngã mê trong xuân kinh pu nhật trong xuân kinh pu nhật ya. Berarti dalam arti wah,虽然jika mau singa, 虽然我jika bị mê cùng như chọn như thầy bà bạn này như này không đó, mê cùng đồ jika như mày singa nhưng, pun kau pu nhật chết hấp ở nhật chặt, khai lọ nhật gì nhưng, nếu mình còn khai lọ rồi, jadi tàu lý kinh pu nhật, jika bị siết tàu si zip lang xoay ha. Tuhan juga apa Jose, Han juga Ame Jose yang. Jadi kan Thiên juga he An Cung ha, Thiên An Cung Phin, Han juga lo theo rồi mà nó lo theo lo apa đó, apa yang đó, Han hiểu kau baca jika. Ketika jika Ivan konsilia kayak saya ini tidak ada, jika betapa kasiannya mereka berjalan di atas teriknya matahari dan juga diguyur dengan hujan membasahi kia kayak busin. Saya segi luwe hango, saya segi luwe hang. Jadi một chả ơi kon thoi higi sehingga ginti dapat ham to jita kasih sayang aja malah. Nah, trong ngày nhung kan ăn cảm trẻ thiên này, cảm trẻ thiên cảm trẻ thì cảm trẻ là cái alam semesta yang alam semesta gitu hiểu trong chữ cái dạ ơi kan chữ cái cảm trẻ ơi bersyukur. Jadi ngapai ya namanya dia jikai hubungan ada, dia tuh hamdo sui lo cái sui yang lah,
dia mau hiat lu. Nah, saya mau hiat lu. Bahwasanya tali persaudaraan itu tidak akan pernah bisa diputus meskipun menggunakan katana yang tertajam di dunia. Ini dia katananya pun toh. Digin bu ya ngay xong ấy khi tùy miền cái tiết để bị hung như đâu sao con nè ngay xong ấy tùy miền này tiết thời sen cái otang pan cái lo phát chịu yang mana jadi gak chill gitu mau liu gitu kem le bubet đâu kem le bubet sih đâu cái bon gitu lui yang các gitu lui gitu jadi sebenarnya jika si Mekong si itu sih lalu naik mun kajian yang mana jadi jika kan naik mengukur sesuai jika kayak kemampuan aja. Kalau jika mau nyoi kemampuan jika kan mungkin memang oisen yang lah. Jadi kampung tuh dong sih sangakan tuh relatif lebih harganya lebih tinggi dari kota ataupun pasar yang nah ya ojin koi lah karena kita usah cow sendi senpu icon senpu juga iki mofit juga ini jiu kitab oplet juga hidung ongkos yang ada sebenarnya mau besi nyansit dia bubet dia nyoba bubet ada pejit hasil ada ini siang sin mau ngay cái như một bồn xì máy ngày xịt ngay cảm xịt xì xiông nó hiểu xì xiông bù bệnh ngay cảm xịt thiếu ngay xịt đều ba mê chuối tapi ngay chiều ngay nhỏ ba chỉnh chuột đấy lấy yêu dịch tụt thì ngay chỉnh xịt đang lảng xuống cút ra cả khoai cạn tụt đây là xuống cút ra ngay chiều mô đúng xì nhưng mà ngay cái dosis đó nga cái dosis me untuk liai leo yang dia me ko masalah jika kiang sit jiu me jiu dong si mau kiang này yang sit jiu dong si mau kiang này juga mau cak lijit aja mau cak lijit dong si ya tetapi karena jika mungkin jika tu ăn kiểu xít loại liều yang sangat xít santai chúng bác bài ngay xít kiểu xít ngay dùng cái茶cụ xít cái nhân chỉ茶cụ đó用cô coi thì茶cụ ngay áo phân nhân xít cái xí hẹo ngay chiều ngay thế sự kiện ta ship liệu chết xoay rồi ngay thổ phòng cho phân nhân các vấn đề sinh hoạt juga kecil. Biasa malam minggu dia thầy còn xuống đây gitu. May kẹp báo cũng gì. Saya juga cũng gì bằng tiểu. Cha jika pen juga dong sih ya. Dikarenakan jika tuh di sini do kalangan bawah ini nah. Kalangan bawah ingin selalu mempunyai kai angan-angan dan juga cita-cita. Jadi membicarakan hari yang ke depannya. Padahal các dòng hình này bơi ba ứng sĩ này Phật nhưng khổ gì bercita-cita. Tapi kalau hay cùng các cái cita-cita đó, contoh Hindu hiểu membicarakan tentang cita-cita. Kim bunyi, các ngài thầy ngài châu mày, các ngài thụ liệu su bị nhấp ngài châu mày, jadi jisi cùng đó, jika angan-angan này. Tapi
Tapi sebenarnya Pak, hay cùng cháu ngay lấy xưởng đó. Các bạn ứng sĩ dầu nak lay di bahasa boy. Jadi anto nhìn dia kihyo bercita-cita, tetapi hiểu nak diwujudkan ada. Jika impian aja, lihat kamu jika impian ada. Anto nhìn dia tu yang hin ham to mayo. Habto gagalnya menjalankan hidup, gagalnya menjalankan hidup. Tetapi hai kau jika phân trần truy muốn, apakah dirinya itu terlalu bodoh? Apakah dirinya itu tidak mempunyai watak yang seperti yang lainnya, hay còn trong cái lấy sống đuổi trong hình lihat jejak kehidupan ada merupakan tuh juga suratan itu hokong lau juga kodrat dan juga takdir aja. Tetapi lihat takdir kak kodrat ada. Dia menghosin sepenuhnya bahwasanya jika menyerah di tengah jalan, jadi mau harapan lu tu lấy xin phạt khí liệu, chứ bởi lý theo lúa jika mahang siêu siêu, ở dưới hàng mồm pun si hàng rồi, cái chi siêu đó, tulu nó ở bản đi di seti nya cái takdir đó. Itulah yang disebut dengan takdir yang sesungguhnya. Nah, dia sakong miang sui kan. Miang sui kan ham to nasib ho. Ngay con đồ ra lên miang sui đó. Ở du dịch chặt ham to phụ hi lấy chỉ xèo. Giữa miệng chủ nâu ở giữa thiên dặn, ở giữa vũ khí, ở giữa miệng chỉ cần nhìn mà ở giữa miệng này. Lo ibaratkan dah segala sesuatu dah kita ini hanya bisa menjalankan, tetapi udah ju nhìn takar chẳng bun nhiều. Gaman kau ju nhìn takar chẳng bun. Dia cek lo jit kayak gambaran pui dong. Lo gambaran lijak pui ya yang ada. Ini mau kapolin no. Paulin nên Pak Sato phiền phèn mình có. Jadi ngay còn tomai bị ibaratkan hanya kehidupan manusia itu hanya sebatas boleh diukur secawan gelas aja, secawan air yang terisi di dalam gelas aja. Jadi lo quy tuổi trong tổ chạy sủy trong cái sủy xoay cái quy tuổi trong hình. Cái làm gì không? Ping. Jadi cái porsi ya. Cái porsi itu kalau hay còn kia ăn thảy quá. Như là bán ba nhưng hiểu tuy là cái thảy quy. Nhìn chỗ đó quá. Trên đó nhìn ba. Cứu chặt cầm màu ăn yang ăn thảy cầm màu ăn đó. Siang pháp à. Siang đâu trên thảy. Anda mempunyai sebuah kemauan yang besar untuk mengejar sebuah mimpi, mengejar cikai mimpi.
You tahu kan anyong hin. You tahu tu. You tahu gichi do lia ba. Lo chỉ kayak kompetisi yang, lo chỉ kayak kompetisi yang nah. Jadi dimulai dari start ada. Nhìn cái sang thùng à. Saya dùng ly kai kodrat. Dia kodrat mau nhìn punsi rubai. Kali tak dia. Thiên nhân tu đồ nhìn ga dịch chặt miang đó. Cái dịch chặt nhìn ga dịch chặt ukuran cái perjalanan hidup kalaupun nyi baan bai zoyong na. Kalau hay có cái ukur pun nyi dịch chặt dia dịch say pu ye sui yong na. Nyi bác hiểu chim đầu gần cô nyi phun mình ngăn gì vậy? Đi hiểu chim đầu gần cô. Kalau hay nyi kiếm cái thầy con cái sui ba melebihi dari apa 10 yang. Nah, jadi segala sesuatu sudah ada yang atur. Nah, kan masalah. Ly khai bố phải ngay xích xiong oi bố phải ngay xích xiong lah xiong oi merubah kai warna dunia ini karena thật pun terobsesi, thật pun ambisi ya yang nhìn juga một thật pun ambisi, nhìn một thật pun terobsesi bahwasanya ini tuh mengejar lihat ke dunia, dia dunia apa mau kau punya kejar. Chỉ kết thúc chỉ cái thô này đó hanya meratapi ya, meratapi. Lihat ke putaran dunia leo yang. Jangan you nhìn cái này bandingkan bahwa dirinya itu ada yang ada dan juga dia membanggakan dia kayak diri mampu bisa, tetapi tanpa disadari bahwasanya di belakang kamu ada yang campur tangan dorongan dari mana? Dorongan dari mercikai rekan, dorongan dari jika takdirnya. You tahu nhìn An Kyang Son cái cây untuk matematika, jika ilmu pengetahuan alam juga luas, bahkan kongcu dari bahasa melebihi dari ke negara. Jawaban kong doh, anto bai faba gitu hiểu menguasai yang ini. Tapi kiba maupun si menguasai ya, celica kodrat kali kayak takdir yang. Kiba pun si, kenapa jika datang jika loiba juga asalnya.
Jika contoh juga juga usul. Jadi kehidupan kita sudah ditakar. Hay jika pin lun hi lihat cái sekai yang pin lun hi lihat cái sekai bahwa saja lihat sekai bang hay bài sa nan kêu gì gitu phải thải Phật thầy nhìn nào hay trong ngã cái lý do lấy sống trong ngay nổ xì đó ngã cái ngắn con này còn ngay mục tiêu lấy còn ngay nổ xì lấy sống ngay hi lấy chạy thú gì đó mà sao lý lihat cho tụ căng anh mà lihat cho tụ căng anh gitu ơi thải Phật toàn à dính bữa cái lý hỏi nhìn để bắt nuôi cùng cái lý hỏi nhìn itu an kini selesai. An kini selesai. Bahkan ke istana aja, Tuhan lagi gitu. Istana raja Tuhan lagi gitu. Nah dikira seharusnya kan itu Thai Phật ini. Tetapi Pak, dư tới nhìn juga Phật mình muốn hạ cho tụ căng nhìn khéo rồi đó. Mình muốn hạ cho tụ căng nhìn tu tidak mampu yang ada. Jadi saya jika kongsi kita yang mau yang nosi ya. Gitu aja nggak? Jawaban ho. Kini biang kan phố cho tukang juga yang. Udah phố cho tukang. Jadi jejak gedung ada. Cái jejak gedung còn kỳ bạ xa nhìn gió cái jejak for đó cái awalnya cái truy mới lọ hi lụ xì men này nhìn chúng biết cái bề thay chọn đó tôi mấy cái kẻ chiến trận nhìn bệnh nhiều chọn đó bà các cái kẻ chiến trận nhìn cái thật vun ngài nhìn mấy cái mô xiong ấy hiểu chung cái dòng hình này ký hiểu xiong ấy chung cái dòng hình ta biến nặng bên cái trộn này jadi còn có ký hiệu chung kẹo phôi giống cho dịp chặt trong cái gì gì còn đó hồng lấy cái thầy cung chọn là thầy cung chọn căn đập ập đi căn anh thầy bị ya leo ha tapi di ham kayak fohimat kemungkinan besar mới còn untuk chọn lưới malah untuk kita sasit aja Tuhan nanangnya tapi kayak cái chó xăm nhắn una phô un sa chó liang nya na siapa cái pen tidak Thai kontraktor jadi lidah bahan pun cái thiệp saku cái lũ xi men này jadi si mấy con to masalah kita sa mau anyong ini kemampuan hoki trong ghi nhông gió jadi juga kemampuan ho trong ghi nhông gió tetapi kalau hai kong takdir berkata lain yang ada nasib itu bisa dirubah tapi kalau takdir berkata lain yang ada itu saya pun kayak lingkaran cái tin so jadi sangat điểm chung đó hiểu tin trong tin ha tin đều cái mojo ấy chỉ hiểu jadi ketiam toleo yang disitulah berakhirlah sudah jika perjuangan yang jadi
Jadi latihan mah cũng như thằng đều nhá. Pulanglah kamu. Kamu sudah cukup melaksanakan cái tugas coy di dunia liditnya. Jadi contoh begini. Jika nhìn contoh begini. Jadi awalnya kita boleh nah. Jadi gime chọn cái thị phong lo ha. Các tôi lưu nhìn mà cái đồ dụ shit. Cái shit mà cái chỗ dụ shit. Cái chuyện hoan hỷ. Cái chuyện khai lo. Jadi kita hidup menikmati jejak dunia ini. Kita menikmati lihat dunia. Lihat saya kayak gong Bắc jejak kita ini. Khó gì mới lâu chiêu. Bây lâu chiêu đó. Lihat cho tụ cả người juga cái mỗi những thì sổ sẽ. Mỗi những thì sổ sẽ. Lý giải phổ quá. Cái juga cái bố số máy cái bộ khai so nhưng mà cái sòng ấy so đó còn có nát bún ghi so cái đúng hiểu so để cái nhìn mùn gì đó chồng cả lâu như chơi liệt xây cái sòng đi đi hay còn nắn keo hay còn you dịch khay permintaan untuk punya thầu mày đồng si dia cho tukang angin sen jawab dia cho tukang angin sen pun dịch khay pendapat ada ini còn ngay juga ai gì sih còn đó dia memeluk gunung mengarungi dịch khay lautan ada ai khéo tùng theo hỏi gì sih còn đó tu có lia xe cày đó gitu gì sih còn đó menikmati lah pokoknya menikmati suasana hidup. Jadi lihat fosi khi kan kayak samsa kayak choten tolui nhìn cả xí men vung cô ly chạ thì sao mày nè miệng thì sao mày đi dặn im buồn này đó địa phố kan tolui nhìn muốn để cho xí men vung nhìn jadi buat cô lihat phố jawab kiểu kalau nya permintaan main kiểu ngay ba mau thầu mày ngay juga mới tolui ngay juga untuk pas-pasan becomai cái permintaan sederhana cái permintaan chin sederhana jadi du nhìn hiểu cho mày ngay tu cho mày ngay ứng sĩ dâu còn to di si bong kim tây tung yang menjadi orang yang terkaya di dunia yang ứng sĩ dâu còn to cho to sát tiêu dinh hiung thiên hạ thì đâu yang mana jadinya permintaan hemai dong sih coy ligin bunyi dah yang mana kalau hiểu các cái hạ xe đó nhưng mà un hạ xe ba mungkin ngay ba cho đó thật phun đó chít ọ thật phun đó chửi chít à sehingga ligin bunyi ba ipiga yang cuy menjalani jika hukuman kau hay còn hạ xe đó ngày ba ai còn lihat cái thiên sát khi điều bắt hình gì xin theo điều mắt ẩm cái tiệm trung hàng chuẩn bị xài ngày ai còn là chỉ cái thiên kiêu nhiều dính vì đồ mấy các bạn nhưng mà liệu phô báo chỉ chơi coi như cái phụ mùa cái máy cái đụng mày bahkan itu selalu raja dong di sit fana aja dah
Tuhan kisit phản aja kan nhìn chỉ kisit cái nhìn bui kisit mai kia juga nanti ya hay lihat foto saya kok cái anh sih juga nhận nhìn kita terlahir toh dari jikai bawaan aja mana thì juga hay dia si mấy con đồ kia cây kemauan mấy con kia cây kemauan mấy con kia oi dah tetapi bagi menjalankan jikai hukuman ya menjalankan jikai hukuman cái xì xè cái đi mày hàm một kinh bún cái tam mày rồi cái xì xè đi cho cái thủy chít thủy ốc thô chú kembali lagi untuk bundi dia orang. Sang aiคนđi đâu nhìn mà chỉ thấy cổ. Sang ai chung ai thì đi đâu còn giúp nhung mèo vậy mà. Sang ai thì đi đâu tì da mèo như vậy đi săn theo giống anh dù tì da mèo đâu hả? Dù còn giúp nhung mèo. Sang ai dù cháy thòng đâu vậy mà. Ketika ngay con hỉ chín cái đâu nhìn là nhung nào. Ký juga dụ theo miệng ký juga sang đó cái sang cái sang là cái sang thùng gak sih cái sang thùng đó coba tak dia berkata lain aja sao nhìn bộ sốc xịn kita hay còn gì vậy nè cái dẹo lột sủa đó cái con cái nhìn tu cái tay ở đây đó nhục để liên phát rồi lo cái cày không à cho cày không cái mũi chú ba con đỏ cái mũi chú đồng bầu chưa quay lại đó con đỏ cái xỉu ba buồn tung nhưng lâu nhìn cái chậm hết nó biết mình nhìn chậm hết ngay đủ cái cho ngay đủ cái mấy cái gì mấy chỉ đó ăn gì ở nhau đó karena ngay biasa kali itu pot kongin liao ini nah ngay itu biasa kak pot kongin liao ini nah ngay hàng chiến thì mùng gì ngao số ngay còn ngay hồ chiêm mùng gì mà khi còn họ còn mày cái này còn cái chủ bắn còn tội bơi ba muốn liệp đều ở trong à như bởi cái trẻ ăn phạt là liên phạt như chỉ còn những cái trẻ ăn phạt trong nhau cày ngao nhất xỉu ba điện đầu mày không xí hệ bún không xí cầu đó vậy bằng xí giọng mẹ ngay cái chút cái bộ chú chuyển to cái nhau này thì mày mũ xì là sập đây này mày đi xuống cái chút điều nhau chỗ hay còn ngày mòn tôi luyện bún nhì bánh dưa là ngày còn ali đi bún nhì ship xa nhìn lấy một cây juga ngày còn ngày trên buồng ngày bún chè như bộ cái tiêu tịnh chiam như juga tịnh chiam cộng bảy cho mày cảm nhận như nói chuyện như một như dụng đi à ngày ba ấy chỉ đi ở trong khó gì mà mình kiểu bảy cho mày nó nhớ xỉu ba hay tiền của mày đồng xí ngày mang muốn được ăn chán này cái kiểu được khút hay là chính thấy gọi lọ sụp jadi chụp mày còn nhiều hay là tính chua xuống à để ba trên xe bông phải ngày một siêu rồi thì còn lại có một chút của ép các kiểu ba ali thông à đi ghét chơi đi chơi sân kiểu giống con giúp nhông mèo ấy jadi kiểu đeo ba
cái xí xe ngay rồi nhật gì mà kiến bút những ngày tâm liệu khó năng đến kiểu ngay chỉ đồ hệ nhung còn nhiều nữa ngay sống gì chứ nữa ngay hạ đồ ngay bút ghi còn đi ghi vậy tao bay ghi vậy nhung còn vậy là ha jadi ki menyadari atas kai thấy cái mai hầm tổ thô chùa đó thô chùa thấy liệt hạ xe đó hạ xe ấy cái thô chùa cho thuật lấy chít ọ sehingga apa ki menjalani chít kai karma buruk dia apa mấy con cái thiên cung dia thiên kêu cung rồi karena mungkin kayak sih pakai nhìn cung cái nhìn cung sehingga lâu gitu tetap jadi hukuman untuk bungi jadi bungi sen siwalnya kayak ngay biểu như hali chơi lại xe cái đi ngay bungi siwa các khu sen jadi dia terima lihat kayak hamto penderitaan ada jadi ngay thằng ở ghi nhung còn đó jadi ngay đôi phân thay cái ly đó dia ngay phân còn chủ đề ngay cái phân thay cái ly jadi ngay còn anyong hin me jika me kembalikan pada cianpu lejo si chin jika me kembalikan pada Dạ Thiên gì lo hiểu hả kem ban trận Dạ Thiên lo Dạ Thiên phun phu on phay liệu bún thịt ca ba truy hỏi liệu nhau lý kinh bu nhiệt như vậy thùng cũ nên kêu khổ nên cả hà xe bao như terbebas dari dia kayak thùng cũ đó dia so liền chăn nhiều dia so cao nhiều kayak hà xe ba mungkin ba như biến Dạ Xiên gì không ngay cùng ghi biến Dạ Xiên gì nhưng mà ghi juga kêu thùng cũ đó sáng như cũng chỉ có còn吹過就真嘢嚟用啦，吹過特別gì à？係嘅研究呢個社會上嚟看啊， manusia itu dilahirkan dihadirkan di muka bumi ini harus menempuh sebuah perjalanan perjalanan hidup putarnya di roda kehidupannya mengikis kakek karmanya manusia hidup untuk mengikis sebuah karma buruknya jika si alidit fan terlahir kembali jadi pak jika pak anyong ligin punya deh pak nhưng muốn được cái thiên cung mình cái thiên cung karena juga sisa kehidupan lampau itu kehidupan lampau itu jika juga nyuci ini makanya setiap umat manusia tidak ada yang suci semuanya berdosa semuanya berdosa lagi hadir di cat dunia ini sen pua yu chu như thủy ọ, như chít ọ, cái trái tâm lý dạng痛苦cái selalu ada dia saya hamdo jejak filosofi dah jejak hingga manusia itu dihadirkan ke dunia ini Kisiu dịch khay nhân jin là nhung nhân jin là sen puru juga nhân jin mau juga mau nhân jin mau juga mau jejak alasan nyung kenapa bisa contohnya bencana itu sen puru juga alasan contohnya kayak bencana nyung ada cái bởi phun cháy bởi suy cháy bởi phổ cháy đó
puluh juga alasan. Jadi kayak alasan aja ini. Sebenarnya manusia itu membutuhkan alamnya. Alam tidak membutuhkan manusia. Dia kayak TV, dia kayak sanchong. Các bạn sĩ giàu nhìn, tapi nhìn mà nhìn sĩ giàu cả san này. Cái gì phu phun cái sadari, cái dampak pada akhirnya dah akan terjadi jika laut juga gong erosi ataupun jika goncangan bencana alam dah. Jadi longsor ke kalian lihat, karena kita mau juga ilmu alam ini, inti. Lâu dịch theo sủa nó như cái này còn cá sủa đó, cá sủa sebenarnya hay cùng lihat cái alami yang kena alami sungai kan biasa hang lesan, ngay lalapu theo đó, ya karena lalapu theo kan ya tôi bu lah ya, tôi bu, tôi nhìn hang. Anto nhìn hí, anto itu polusi ya, gitu mau kan, mau videan atau mau dusi. Tapi ini sih lo ai thời gian tuổi theo hí. Cái chỉ sợ gì chả sudah hí đó, lên như nhìn ba lo, như số dân chỉ có những cái giờ bắt đầu sụt cao đó. Tapi chỉ cái sangat dan menyatu ke alamnya. Chỉ đó các busi mah liang chứ semua đủ liang. Còn như con cá saku đó. Các xã cũng nước thải trả undir kan juga air terjun coy setengah lestari ngali PH undir kan air terjun, jadi jika wisata. Jadi lihat kayak suara cái peranan thải cái peranan đó itu lo jika benteng lo jika pagarnya kang dia thải saku ini thải nah pas suki nah nó thả chán chịu tapi hay còn chỉ cái nhìn này đó mỗi bữa chỉ cho chút lihat alam cho sang sini mà nhìn này đó mỗi bữa chỉ cho chút lihat cái alam cho sang sini cái gì đi kiểu đi ngay khi đó mungkin berbentuknya no. Cái saku aja mah. Dia saku nước thải chạy ngay chiều lo lên vụ ăn thải. Kurang lebih trong thiệt một là 10 còn theo thải là trong lên vụ ăn thải cái nhìn còn đầu xuống chẳng nên cái thải liệu hả. Jadi ju chỉ chạy saku đi đó tiêu dạ. Ngay chiều chắc ăn thải chạy nhau à. Nhóm tiền điên kia là nhóm tiền điên kia anh là anh tốt đến kia như tí địa xác của tôi về mấy chân nhá cắt thái nó xuống kia chán chứ hay còn mấy bữa nhân tỏi bác cái nhìn vào một phần gì trò trong lẽ ảo làm tròi sao ngay con lẽ ảo làm tròi đúng gì ba ăn tạm chụp di si an phụ gì đó, chúng anh nhìn bác ăn mà nhà tu gọi là alam. Ngay hết ăn bao kỳ phong qua ngay sẽ sửa là chủ yếu hết. Thọ phong san môi, khun tiền chơi tụi mặt tăng hình dâu rồi đó, chơi paret bằng cỏ đá, có liệu so Sintang, Ngã Bang, Trung Ba Cọng, hình như anh tại còn đâu. Ngay đây thì chết chiều ngay chỉ một truy chỗ trọi thì vong mà chết đi chợ. Lệ thì vong chuyển hết như này trong như này. Sao ngay chỉ đồ hin theo nào đó, bố bài ngay cái misalnya bengkel, mau bengkel lagi juga mangan tau bengkel paling yang jokian ya, paling yang kian yang sắm kian ya.
Sementara ka san khẩu dòng nhìn xong rồi cho sẽ nhìn ha, xong rồi chìm xịt như bạn to là. Jadi ngay dịch nhít cô dịch nhít ba cái chi xì hẻo ngay gần mình đi hết ngay uống tạ cồn hết. Cái dịch nhít cô dịch nhít đây xì hẻo á nhắn đồ cho mày không đi hết đó. Ngay kan mang terbiasa sih kaham to mang meo. Jika tuh han mang penyesuaian diri, mang beradaptasi ya nggak. Jadi ayo mày ba, ngày mới nhiệt ngày hàng xanh, hàng lại hàng nghỉ thọ dính thọn còn dính. Cái santu ngày chim lên bông bay ternyata dah un sabi dah chin toli dah bakung cha kon ga như nhìn ga sau hết chun nội dịch khay piong neo chun khay miếng pan nó đó khay miếng pai mà nói dịch khay pai yang đó mình gần sẽ thong si. Saat itu ba ngay chỉ đồ ngay lượng ban lấy tùy phù địa bạc cung này. Ngay paling ngay mới hiểu cả cái bị chia cái bạc cung miệng ngay cả cái phần đúng cả xe sạ cụ chỉ đó nhưng lần phèn lấy cô juga kan no kan nhìn cái mô hình mệt gì li tao nhìn được tao kan một số xin cái đồng gì hả còn gì mãi nhìn là sang ai bị khéo đâu khiêng thì bay sang ai bị thì cái đấy chỉ có tu lâu sang hà leong si rồi. Jika menyampaikan jika cái doa yang mana gitu ba hiểu menjawab jika cái doa jadi itu cinta jangan untuk si ja như tới chủ cái tuần bông bảy chèo phun theo rồi đó. Bông phải cái chi siêu chèo phụng theo cái bông phải thong như này cầm bung cái cầm bung đếp mê cầm bung ở đây mà đi mê cầm bung cái cầm bung mà thủ lộn cái thải phèn thì cái lò cho khung đồ hành nhiều bông phải cái trình trong bông phải thong sân như này cho khung đó thì tôi cho chúng cái bông phải chung kẹt nhau trong ly hải chung kẹt nhau ngay chỗ khung này dần để sang ai vui con. Jadi cái chi siêu của chỉ có hàng sana này. Cái tu nhìn tu dalam jejak kebingungan aja, kebingungan. Cái tu suji itu belajar untuk mencari jika langkah hidup aja mah. Đâu suji lo cái theo ngã yang pit lui yang dah. Kalaupun cái suyết thì bệnh nhỏ sang đâu hả? Mình suyết mình mua hết đâu. Jadi ngay sang ngay kan thọ nhìn cái dính thon này. Tidak lipai bông bay, tidak lipai thọ tidak lipai. Nhưng kalau bau ipa. Pangalai misalnya jam sekitar 4-nya toh. Tidak lipai thọ cái dính thon hanya thọ do chít bắn Pak Jitchen besok sih ini san kok san hang. Padahal sang haju tuh jin gitu juga ngan pun jika mak cái jin pia đó. Cái này mak juga mới coba ya namanya nyin dongsi karena ban bút kan juga chủ ya ban bút ada juga cu. Jadi segala sesuatu ada pemiliknya. Karena dia
dialah pemiliknya, dia yang berkuasa. Ki berkuasa, ki bunyi, mới bunyi, ya, ki sang selo ha. Là các kia cái hạ, các kia hạ đó. Sa kiểu sa dùng mà lý tốt bị này, bông bậy đây, dùng mà lý tốt bị này. Trên mạng cái thằng xịt là chỉ bây giờ cái gì xí heo. Nếu cái mà ngay bởi mà ngay tiểu sĩ nhà mẹ bởi mà ngay như sĩ thông như ngay thông hay như ngay tôi hắn đi còn mày đồng gì cái gì xí heo. Chứ mày hàng trèo leo ha. Chỉ giúp phải thằng thọ lấy thọ gì đó. Ngay sẽ dùng xong tuổi hàng nhiều lý đâu ấy nhiều lý đâu bạc cung mà nhiều lý đâu bạc cung bóng bảy bên các đường phố sau ở đây gitu sao sih juga mulai kam season kau kadung sih chúng cái nhìn gitu si ăn hiện là bạc cung nhưng một con kia hanya chạy hiong lu bắn dịch khai xe sủ theo khuất gì cái tiết biểu đánh của dịch khai xe bạc cung miệng cái tiết phèn hình nhau đó kiểu sao juga mulai được mình cầm cầu ngay sao ngay giả thôi dính thân trận ngay gì vậy khi gây đó jadi jika enghiau kongto oi kak masa menceritakan tentang lia kai li kin punyit ai kinci hong chin nhit ji jadi hanya hiau kong boy dah. Jadi disitulah ngay song sin dah. Setiap apa yang kita perbuat itu, kalau kita mempunyai tujuan yang baik, jadi apa yang kita doakan, apa yang kita minta ketika suatu saat pasti akan dijawab Tuhan Nggak saya相信的lidit. Jadi sikap meitiyo. Jadi sikap juga kohyo terima sikap ingin. Sikap juga membayu siang do. Oh, menuntut tentang jikai keadilan, memvonis tentang jikai penghakiman Jadi selagi jika cido tidak berlebihan dan juga tidak keterlaluan sesama umatnya juga tahu. Jadi ngai juga berpaksanyin, ngai juga berpujiin juga jika ngsit kongto untuk lisak yang hina lisak kampungin jika liang panhin tùy gì yang bố bảy ngay lọ li truy lấy sĩ phụ nghe tao rồi ini sĩ phụ nghe tao jadi sehingga ngali beradaptasi ya ngali siu ngai kon ngai siu sam nhận cái chỉ giờ ngay đi siu pháp ấy chỉ hiểu đó juga hay nan ko juga tapi cuma pakai ko siu jadi jika yang kong do ketika jika kekerasan yang tidak perlu harus dibalas dengan jika kekerasan kalau menghadapi ini fungsi yang tergantung dari sikap perbuatan, tergantung dari jika diumpan lagi tùy chặt nhìn là ketika jisido jika oi hiao yang ini belajar untuk menunduk lah. Kalaupun
kalaupun cái chi xéo jika itu nggak salah, nggak salah. Lalu jika mengakui jika kesalahannya, juga ente obihi yang mana, juga hek ente obihi. Atau ngay kin ko đó. Ngay lihat si hết bên nhị ship nhà nào. Không phải ngay lihat yếu sợ cái sok sin nhỉ. Ơi sok sin nhỉ. Jadi hi he à. Tetapi nhị sok sin mana? Kalau bahkan kan nyina berjiwa macan ataupun harimau ada nyina kan kok nyin lui kan me binatang buas ya. Jika kejahatan ada kiba nhiều mèo nhiều tùy dịch chặt kebaikan aja ngay si bên cũng ngay ăn hổ bên lý chặt gì này đó cái bởi tùy nhiên ăn mỏ đây còn nè tùy nhiên ăn phải suy dân như chẹp cho ăn chẹp xỉu đó ăn chẹp xỉu tetapi hay còn nhí bún xì thun hai gì đó nhí bún xì xỉu hai gì đó lihat di theo lo fu đó hắn hôm nay ditaklukkan aja. Soalnya các nhìn này như theo nói chung cái xoay sim con tủ đó cái bà ăn sao đó cái tetap juga liang hi. Saya dari nhìn các cái kerendahan hati đó, những cái kemurahan hati đó, saya hiểu menaklukkan dia kayak manusia yang berjiwa harimau yang mana. Nyisip pun juga dùng to kayak kiểu mau. Nyisip pun juga thẹt kun bỉ nhất thằng nào mau. To yang cả. Jadi kan juga Chitoka menjejak suatu ancaman yang terlalu membahayakan diri saya. Karena nggak anggap iba mungkin kita kan anggap jika jejak cuju mian ha. Tapi nggak anggap gitu juga jejak sit chiều truy nhiên atau perkong nhìn là như sehingga ada sikap Melayu kondo rasa kayak tuntutan antai untuk lay memperpanjang kayak masalah yang ini. Jadi các phải đó liệu bạn tùy các hỏi suatu kejahatan tidak akan pernah bisa melawan kebenaran. Karena jika aliki kan mechang sitka aliki ya tu mechang sitka juga hanyu kia kayak melebihi dari presiden, melebihi dari raja, dialah raja di atas raja segala raja yang ada. Jadi sangat lihat dia dicap doa dongsi dah. Ya doa dongsi, thay cùng chỉ có hiểu hăng được cái hiểu đó, chỉ có hiểu hăng được cái dia saya hiểu memperkuat jika kayak nhìn nhiều. Jadi juga hiểu
Hiao menyadari dah. Hiao lidit belajar dia mau cak safu isong dah. Tentang jejak arti kehidupan yang. So jadi lihat ku ada gibai sit chut di chen ban jong yin. Lihat ku aja sit chut chen ban jong yin mới còn dịch thân ku ha kawan ha. Tapi jika ba juga chung ka ku ho yang. Lihat ku ada hiểu sit chut chen ban jong yin. Mới còn dịch thân bo. Với nhìn mà cái thành cái bo ho á, tu bị sao lại liệu. Yang pada nhìn cái thành cái bo ho. Belajar ilmu dah. Ali juga hiểu cao theo. Ali so nè juga hiểu cao theo. Si xong đều thầy xã luôn cũng đủ. Si xong thầy tung tăng. Ali juga hiểu cao theo. Các cao theo họ đòi kan untuk bên mày. Các cao theo họ đòi kan untuk lay menghargai, menghormati sesamanya. Bukan yang saya pelajari untuk menguasai orang lain yang ada. Jadi tomai ngay mengamati cái bộ này, ngay kan trùng bộ trùng ăn kiểu trùng vô họ tôi nhà nó này ha. Ngay còn gì ba cái bộ hấp tới hạ chú rồi này, lo cái kris ya, lo cái kris ya mà, chấm. Jadi cái bao chút lấy đó, cái kiện nó nhịp theo. Cái nhịp theo léo. Jadi sehingga gidu cak mì chiong mà, như là mì chiong. Theo cái siên theo đó, kita boleh lai theo yang, kita boleh lai theo, kita cuy ahi, kita cuy ahi menunduk ya. Jadi yang menunduk itu belum tentu dia sudah menyerah. Yang menunduk itu bukan dalam arti adalah sebuah kekalahan yang besar yang ada. Jadi belajarlah ilmu padi. Semakin padi itu berisi, maka dia akan semakin merundukkan kepalanya. Dah bocon kau dah. Jadi saya cakap siang izin mah, saya lihat sebagai song yang harus kita tuntut, yang harus kita hakimi apa sih? Bukankah kan jika lihat toh untuk lagi mengurangi jika ham toh suatu kesalahan yang lampau yang itu sebuah karma yang dahulunya sehingga kita berinkarnasi lagi terlahir untuk yang sekarang inilah untuk kita membina diri kita, membenarkan diri kita sendiri. Jadi siang do, nah jika dia mengejas jejaknya yang dah. Ataupun memfonis jejaknya lain menghakimi jejaknya ke fungsi bah untuk main. Apakah itu suatu bekal untuk mencegah bawa pulang ataupun bawa pergi yang bunyi tay chọn hi jamai. Đến tentang jika penghakiman ya, jika penghakiman, selayaknya jika sesama umat yang ada, bahkan jika mau jabatan ini, apakah jika tuh berhak untuk menghakimi seseorang ini? Padahal dia kayak hakim mangkongkoba Xiao menjatuhkan dikai vonis untuk
pun liak fo yang apalagi jika tu mekong yu jejak hamto yu cak kuasa ini yang ada kuasa liat mekong kito le cai le sekecong. Tapi yang berkuasa di atas dari diri kita tuh si Han jiwa. Itu Han mau menghakimi kita. Yang menghakimi seorang itu apakah dirinya sudah benar yang jadi sah jika siang izin. Lihat coy lihat sekai di tidak ada. Ngay ba kon di an boleh. Bahkan ngay jika kan mekong minimnya dicak pendidikan ini yang dah jika encung kayak ini. Tapi dari minimnya pendidikan itu jika ba tiap hi belajar tiap hi học tiap hi kon tiap hi ngăn kiểu siêu mấy cái truy tự nhiên này đó cái truy tự nhiên này đó pada cái akhir gitu cái akhir gitu đó truy tự nhiên này như điều mày như vậy pun ai còn để ăn to liệu. Jadi như tao kan bệnh dòng hình di tao kan di si còn đồ ya hamba jejak panggung ada hidup ini kadangkala dipergunakan lo jejak panggung sandiwara jejak kehidupan coy lihat safi song ini gitu. Jadi seolah-olah juga kan itu inginnya itu diagung-agungkan aja Mbak. Diraja-rajakan bahkan dikancokkan raja jubahnya. Dia ingin diagung-agungkan, dijunjung setinggi-tinggi mungkin sampai menyentuh langit. Kolido bahkan mah gigam sok dikai jubah seolah-olah dia adalah rajanya. Padahal bah hanju raja di atas raja bah gimang ti. Kapa ham lo mai ho. Ham to dịch khai seloi kong panggung mà dịch khai panggung sandiwara yang berkedok bertopeng dan juga berjubah yang thôi sẽ ngapa cái một ngày dòng nhà bị thuộc xuống thôi sẽ ngapa đấy dòng nhà bị thuộc xuống jadi ngày kan anto cici mai yang kong bay sangat lihat mekong masalah dịch khai juga bị thuộc xuống yang mana tetapi masalah hosip gitu dah. Hosip dalam arti bukan orang yang tidak pernah duduk di bangku sekolah itu dia tidak bisa membaca. Mereka nhìn mà shit cho học thông này tên là itu nhiều thuộc sĩ điều. Jadi dia kayak cái makna arti nhìn ba cái tôi ngắn kiểu tôi học ship tôi còn này cho một số gì ngay xin to ba anh tôi nhìn vì kiểu ship mình ngay bật khong nào mungkin saya ini thằng sẽ còn với bà nhưng không đâu nào ngay bằng đi karena cái versi cái dư chặt chợ khen lì đó họ lại memberikan pandangan menafsirkan
melalui jejak nilai hamdo cái bahasa atau cái gerakan tubuh yang ada. Jadi các cách untuk cái想法lấy想jejak nhìn này yang ada. Ngay juga heran này. Bahkan Chen jejak TQ như nào jejak TQ như nào chứ menganggap ngay jejak pot không như nào ngay itu mấy khi gay karena ngay tiba sumi ngalu ngay hang được bị hiểm mang còn có quả ra xây những cái đi có quả ra xây những cái bằng đi mang còn có ghi hiểu đi cái lũ theo hàng được bị hiểm kalau ngay tiba cái lika-liku cái hirup-piku á. Như vậy thì các bạn memang mengamati Antonio. Soalnya cái tiêu đó, sao nhìn về xua tiêu trong sinh hoạt, kan nhìn đó, kita salah mengartikan, itu salah persepsi ya. Cái tiêu aja mau coba gitu. Itu hanya sih. Các dịch vụ nhìn đó, mungkin kita cái sumet ada, mang thu đều cái gì đó, mang thu đều tentang untuk lay mengetahui lihat cái thùng bút, ya he, kita sebobit gì yang ngay xin này chả khơi lấy cái bộ bít tàu, cái bộ bít tàu kan tiệt hà lưỡi, đây là văn còn đó là, jadi cái tay hai thì kan, cái tay hai này gì, sang chỉ juga hak untuk lấy du khen gì được lấy sang chơi liệt xe cái sống như thế nào các tù ngay căn cuốn sạp máy súng thì tiền nó cá mổ cá giả hè cái tạ chai bạc đi mày đồng xia phát vào cái sân sủa các bộ bịt tàu kéo tàu tiệt chưa rồi jadi cái khiên có nó khỏi bị chữ bộ bịt tàu về cái nhắm hiểu lại cái gì đó cho anh thấy đấy cái tiết đó cái du chỉ tổ du khai terarah tổ chỉ cái hati nurani yang ini bahwasanya lihat oh ngaji mereka juga layak untuk hidup di muka bumi ini, mereka layak juga mempunyai sebuah kebebasan. Jadi mình ngã chọn này, ngay nát chọn này, ngay tu kiểm dịch xây chật nghĩ, tưởng tiếp phát động ngay này lùi nhìn nhận cái chít bắt chặt bố bị chia đó, bước ngày trong đều gì đó. Sang giết bởi bùi không phải ngày đến chỉ nên dòng tiêu phục cu mấy ông xin ngày dòng không phải đâu số 10 ngày 10 trong ngày này biểu siêu chèo ngày juga 10 pun gì cái khu đó sức kỳ nghĩ bán thùng khu walaupun ghi nhìn các pun kisit suy ya pun kisit bahkan cái săn tuổi mau chỉ mình hả cái pelet kan săn tuổi mau chỉ mình những cái con kia ba thiểu xong những cái con gì vậy này con nó phụ cu đó một bài giống chuyện nó phụ cu những con kia thiểu lấy đó cáo bốn cái ba hiểu cũng bay như thế nào có liệu chỉ các ba
nhiều thằng cái boy. Jadi ngay cái con gì giống con này xét cái nó cái chút đấy cái chút kita tapi kita beri chút đấy mana cái maksud tu begitu. Jadi ngay con đó ba chục chục ngay pion chiu như chèo ngay chỗ bóng phải dùng bên ship tùy juga phục vụ chục chục ngay pion chiu như chèo. Jadi slide-nya đó như ba trâu dịch chặt như trâu dịch chặt tiêu rồi mà cái bùi ở chỗ đi chim xít chả hề bùi xong thải sủ tặng thải tùng tặng để bùi dùn tặng gì vậy mà nó tưởng gì chịu chịu thì các bộ bị chỉ ngay cho người chuyển thải đấy nhiều bùi à mới như kia bệnh cái này điều như mấy điều cái bộ burung gereja. Jadi sebenarnya ngay khon này ngay khon cái tẻo sao nhìn xua tiêu thôi sao ngày tụi mày về còn cái nhìn xua tiêu rồi mà đã cái ăn tiêu đúng gì vậy ăn thải chạy đúng gì vậy các bộ biết à anh đã cái thải đồ cái mò cái bù xít bao giờ ăn thải tapi cái hiểu chỗ vụ liên thải là lebih dari nyisip hui dari cái busin này bahkan cái trôi vụ ba các sĩ tu hành tụng chọn bị hay nhưng mà còn các bộ bịt một chỗ sẹo nhưng mà tiêu một chỗ sẹo cháu bộ bịt ở đây ngay con cái tèo đó nó thả chưa quay lại còn jadi cái theo lý thì ba cái trôi juga tidak kunci cho cái rùm bay như này tapi cái sen này đó cái sen kia nhung khâu lại khâu bên mimi ngay juga sok masuk hilim gitu boleh lewat nhìn mà mang quảng cáo ba nhìn này đó mang quảng cáo khéo chọn cái tiêu dùng juga có cái tiêu đó như con đi khi biasa cái bộ bịt hạ giống chỉ đó giống bắt trả sa ship nhị giá các chuyện to bộ bịt kiwa tan sa dịch trả kiểu thu đều chiếu cái chỉ cái tiêu tuổi vậy cái lượng bắn bungi đó cái lượng bắn bungi đấy nhỉ tụi mày còn dưa mua shit đó mày còn dưa ngô xì đấy nhỉ có lẽ cái gì chim shit đấy đó những cái tiêu một chỗ sẽ hả hay không ký mua chỗ sẽ cái bắt cả chỉ mà sao trong này ký sẽ duy chỗ sẽ ký bé hẳn nhá ký chỗ sẽ mà ký sẽ dùng cái dịch thì bui thì chim bui cổ dặn lý sạ mua xuống thì bui chỉ uống sai câu sạ mua xuống cái phân bui chuẩn thì bui sai à để cái xích ký chỗ sẽ sao cái nhìn này nếu bắt ngay bị kiểm lý chặt lẹ xăng thùng lấy ngăn kiểu cái tiêu aja cái bị hiểu trộn vụ vậy mình muốn phải ngay cái chi vụ let me sindirin kawan ya me sindirin jadi ngay cái vụ theo un chi đều vụ xài xong un tặng cô đó nó nghe đấy mà cái nghe đó xin đi hơi juga cái nghe cái tiêu ngay đi cho cái vụ đó nhưng mà cái vụ cái cho vậy chắc nè cho từ lâu du dịch khi hợp đồng mình ara trong đó và chuyện có cái con cái nghe bắt tiêu chặt nhà bên chỉ cái dùng chít ấy đó miền chiều bởi vì trội vụ ba hay còn nay di ukur đó mungkin kan istana negara bersyukur karena kita kan xe đúng gì khi ăn xe đúng gì ba như ấy có cái vụ đó mungkin ấy vẫn như ấy có phù hợp đấy thùng bút rất mặc lục hidup đó sao nhìn tuh hẳn nhiều chồng gì giống như nhiều chồng gì giống như ngô chồng gì ăn nem như mà
所以頭先同埋嘅咪講，在呢世界上咧，個判事公最狠烈。你是看個判事公練嘅牛事啊？判事公啊，個判事公kan個牛事，冇話嘅kan untuk kampung tuan Jokim. Cái loại nhiều sĩ đuổi nhưng cái phun sĩ của anh thầy là kinh tế là mất mặt à bây mẹ ở chân nhận thầy trả à em thầy trả lâu khiêu luôn đấy họ nó sẽ bị kịch hắn kịch này hắn nó liên lên treo mang đi bao cái tàu lần thấy cái thằng nào sổ tay họ cái dùng cái kiểu gì chiang có mèo chẳng có nhiều sĩ khiêu không nó cái nhiều sĩ nó dần những tí là mất mặt ngay dụ tí nhưng mà hanya con gì đó jadi cái con gì xuống cái đó dặn này mang đi xuống có chuyện dặn không ngay tổ kim chuẩn ngay phát đi con gì ngay chỗ bút ghi xuống đây quá du sang lượng mẹ ta dặn không nè kasih an dặn không các bạn kalau hay còn untuk lời này diukur mungkin lâu kỳ hang lùi đâu pasang rồi mà hang lùi khun tiền lại nhưng còn đó là sử dụng cái lượng mẹ tập dặn ha tapi hay còn này ukur nhìn như đó cái lâu li la li hang lùi khun tiền rồi nhưng cũng mấy chú khai số khút theo à cái xin xuống má xuống không xin xuống không cái bù xin tiêu trả như là số khút theo cái trả đồ cái bao cái lìn của cái này khé à các phun sĩ cũng ở cái này khé cho lấy chân họ ăn thầy à cái thầy của cái bù xin mà nhị ship huynh gì à cái này khé không lấy à khé không lấy đó cái này sai cô gì jadi cái kí coi lúa đó jadi kí coi lúa mungkin waktu kí coi hả kan mang beban kí trần juga hay pakai trần không kí trần juga beban này semuanya khé số khút theo lên thầy khút đấy bây giờ cái đấy xiang cô gì cái phân tô chọn theo đó cái theo đó giúp chỗ tại họ cái kiểu chỗ tại cô cái này nhung lìn như đi lìn ở bây giờ lìn nói chủ theo gì karena hampir pekerja keras ya kak kasih gitan samet tan saso jadi ngay kiểm sang ở lên sang thùng ở đúng sipa juga jika ngăn kiểu các bố biết aja Tuhan hiểu các bố biết aja hiểu rồi sẽ các phun sĩ cũng aja dah phun sĩ cũng aja hiểu kêu kumpulkan cái hamto cái makanan ada lin chọn cái cây trụ theo tặng này lin này trụ theo mang đi đã khung mungkin dia sefoi tu lagi kan dia lin chọn cái sefoi sih yan ju sose masa cũng lấy cây theo sang một sose có một vài chỉ nhận tạt liệt tiêu rồi ngày kan ju phun trùng ngày juga các phun trùng ngày mai tổ mọi người hành ấy tạt tiêu ăn tốt bữa xem đâu bữa xem chưa xem phun ngày đủ mày jadi ngay tạt cái tiêu rồi đó tại đâu tỉnh cá chủ sao lấy tiêu ba ăn chơi cổ đâu à như này tạt rồi dính biểu mày như đó bị chơi cổ nhưng mà ghi chuột đây rồi đó ghi chuột đây ghi chim xít à cái tiêu vẫn kiểm chặt trùng đó gitu cái đi ở bây giờ lại bây giờ hot rồi đó juga sang kỳ soi ở trong ngay xử lý xí thì chỉ cái sắt độc đi chỉ cái chùi chỉ cái dụng bằng đi cái này nhau đấy chơi tuổi học được theo trùng này tôi biết tả vung xuống mungkin mày chín hết rồi mà ta đọc kia đi bị sạt lọ là mày lý bàn thẳng lọ hay lý bàn thẳng lọ ăn xiết theo nào lọ ăn bảo ăn xiết ha nhóm thiêu pi là ai còn cái bùi
bui in chọn là như theo bạn thải theo số nhìn lăng coi cái bui để sinh ngắn rồi thì cái tuy trọ lại đó tao phân tả cả chung mang đi ra cái chỉ là xăm chạy đi là cái chỉ đó xăm chạy đi là chạy mà jadi ngay mang đi cái khiếm cái chung đó cái khiếm chọn mà pun cái safe house đấy chỉ cái ship mấy chẳng tả đâu gì vậy hay基本chỉ cái hạt chung tả siat lalu kia cái xăm chạy chỉ ba juga disebabkan dari ngai tả siame để sehingga ba cái chỉ ba mô nhân chim ship pun kia juga ngosi cái chỉ xăm chạy nhở cũng mới lấy cái hầm đồ cả lạc đeo đó cả lạc đeo như tí cả lạc đeo chỉ sẽ cái biasa suci trong lầm này quên đã chọn này ngắn đã chọn này cái sinh nhân sẽ đã trùng chiêu các cả lạc đeo sinh nhân sẽ trùng chiêu đấy trùng chiêu ngày nay chúng ta mày không nhưng ngà kín nữa này bật đây chỉ shit cái má đã đắp xiết đâu cái tiền nó chung chỉ à hay cái tiền nó chung chỉ cái tetap xiết băng mạnh kia tetap infeksi ở mình anak chọn này jadi kayak sih ya udah kamu nggak lepas đâu nó udah mây kita tiêu nah pun ngakiu pun dekat chung jadi sang hà xe lidit ada dari chit các cái dia kan ham tuh ngăn kiu mengamati tentang kehidupan sih hanya ciangin tapi dia satwa dia tiao li theo santu itu sih dia mau hidup gitu juga hak untuk hidup juga ya kalau untuk cái đương nhiên ngày càng đi kan khi juga juga chi phí lấy bebas được chi phí untuk lấy gì si cộng đó cái khai lọ mà cái tiêu si khai lọ đấy ra như con đi kêu con sẽ nói gì đi kêu con chi ha đi lâu đi dùng cái bahasa nhưng mà tùy cái kawan chuyện to cái kawan ha asal kia cái chặt suối khi đó cái chặt giả kêu cái xíu lâu nhưng còn bây giờ ngoài ha có liệu ngay con đồ lý tiêu du dịch tiêu như này du tiêu những cái này mình còn đồ du còn pion sang này pion lý tiêu bộ pi thôi pion lý tiêu nhật cạp pion lý tiêu trang cạp pion lý tiêu công ty mày có dòng tiêu là lihat ba ta chỉ có nó lấy như con bisa link cũng ngắn đâu beliau sih juga anak dijelaskan sebagian yin gitu aja mungkin itu còn untuk mengurangi dịch khai dịch si còn đó thủy dịch thủy ọc như thế tôi pion đi tới theo sang dịch si pion đi tới tiêu như thế atau bài gì cùi đâu hả đấy xong dụ tao khi dụ khai tầm bạch này mà cái tôi nhìn ngắm anh hẳn may đâu bộ bịt ở trong này kêu luôn jadi dụ chặt thì phong mà đó cái nhìn có tội bộ bịt ở như đó ngay chiều dịch chặt luôn đó còn chỉ xem chặt bao nhiêu quần em hết mít hết nhựa chặt tại bà căn tại hai tiêu xì trên tổ cái nhìn như thế mày con
Ya kita berharap ya. Berharap nhìn ca mấy lời biếng sang này mà kalau hai cùng mau lihat cái kata dasar yang mana mau dia cái dasar yang nhìn mau cùng mấy lời biếng sang kan nhìn nhiều này kiếm lấy做 business vậy, 你相信我呢？nhìn bữa ngày tí tí à lý giải địa miểu thông ya he tay thông ya he makai di si kongto dito untuk sekali kai ini kepercayaan lao sekali hak ini ya jin bị đồ ba kiti ya cái hawa ju nhìn bị may lấy biếng sang này tapi hai cùng mo nhìn may lấy biếng sang juga lihat phụng nhiều thì chọc tại bản đồ kasih ke kỳ baju juta trả. Jadi lihat hai kongto masa salah hai kong mo nhìn Pyeongchang dia bobit juga menderita karena Jiu nhìn ka Pyeongchang sehingga dia bobit pa juga menderita dia bitit ai cái gì cái amal ibadah abitit cái họ chú masa teto chứ kau hay mau nhìn Pyeongchang à juga bạn tôi nhìn chọn các bộ bịt tụ thiêu lụt mò à như nhìn dùng suy miệng hi khai mà ha như đây điều đâu gì tại ha karena anh tôi nhìn nhận chọn gì ba saya nhìn biểu kín itu như nhìn kaki mai ke ha akan menjadikan sebuah cuan tapi hai ni kong chui đây kong mana cái masa terima apakah lihat Fuan Hosim apakah lihat Fuan Hosim Kipyong lihat cái bộ bịt chéo chiu sementara lihat cái bobit Kipyong cái chéo chiu lalu ghi xít những cái cụ như bởi cái khu thật kiu cái mổ xít tổ cũng kéo sẽ cái chi đầu á cái yang chura tạiว่าcái ăn phun hỉ cái tốt terbang bebas ui cái chiều xịn phun hỉ kan lalu pu cái phô chung ngày cụ á chung tổ tít ui sát chiu và cái tu nhi chi nãy cái chạy chui apakah pendidikan sebuah perbuatan amal yang kekal untuk kita bawa pulang ya mana. Tapi di balik itu Pak juga kayak kesalahan deh Pak. Karena Ki Pyeongchang sehingga kan yang hiti. Hay còn Ki Mo Pyeongchang kan nhìn Pak mèo thiên tổ. Thế dimulakan juga cái dasar aja udah. Juga cái dasar Trần Chiêu timbul thì phát sinh những cái sự kiện này. Như vậy thì phong sinh chi cái trốn khâu thi bộ bị đề trong bộ bị ba pokoknya kita kan kan tempat ibadah yang mana isi kan tempat ibadah lah ingin kahi paisin liao ha hi phụ liao hi non phụ liao ha chi đó quỷ liao ha jadi kita sangat season buổi sáu ghi nặng lời mày nhưng mà giúp được hay còn như nãy phát sai mày kan mau như này mày jadi kita cái tempat aja Anyong juga ho Anyong jadi cái dịch vụ đây nhìn kalau mau selesai Hiu juga menambahkan kai penghasilan untuk May 2019 ha. Bisa kan siang cái awal cái dasar đi tidak. Dia kan me an thai loh. Me lesi dari an se si chin mà. Cái awal mula yang mana. Cái là trong vòng đó. Jadi
kan yu tao yin hi non phụ hi phụ tao hi dong pano chi ga chi lia ya au yong nye pyong sang sinh ga wa hiểu hiểu bởi xuân xuân như si còn đó đâu mình là bus chít khay nhớ cái cô hi si chin nè nhớ cô hi si chin kan berarti kehidupan yang lampau yang mungkin kayak si se như vậy phong động đi mày đồng si ha phong mộng đi mày thu kẹo mà ya hay follow pit ya hay ngang khó chung đâu chỉ cái cần đi ha vậy top biong sang này kan si lah dalam arti gono Pyeongchang sih hay dong sih mungkin kan hồi này Pyeongchang ha có li kai kui ya thon ya Pyeongchang ya yang bersifat gitu cak satwai dong sih yang lah li đâu xả leo ya thủng bút yang là gì sih jadi kan you nhìn ka mày nhất cặp vậy mà thế chăng cặp mày nhất cặp ở đây cái sân tuổi chăng sẽ đây là jadi hanya kiaca yang kiaca kan jadi giga gimai gimun gica kita lui yang gica bantu aja jadi si các cái nhất cặp si hanya yang si dạ kalau ghi si dạ bạn đi hay còn ghi trọ si dạ lấy cổng kan yang si Bandung yang si Bandung kan bảy chỉ tổ được bắt nó thì mày may piong yang kayak Pyeongchang dalam arti itu hiểu menghapus các cái dosa ataupun karma di kehidupan yang lampau sebelum yang di saat ini lah kayak video ini sih gitu aja kong dalam kia cái sim con tụi nhung nút lấy xì khang theo rồi sau đó cái thi cái xịn bà trả bên nhỉ đấy siêu mấy nhỉ ba mấy cái tiêu ba mấy ngà siêu các bộ pin chạy trên tụi nó chạy bài hạ xí là các cái dịch lung cái kira son này hiểu đó dịch lung chúng lý như kan may đổi dịch lung nhịp piong cái dịch lung tetapi cái tới gì mau may chiêu ấy piong mau may chiêu ấy piong jadi như yang pan hin lay bertanggung jawab untuk pun cái kiasip lung yang mana nya piong rồi di lung semua cái kia lung như món này may piong chiêu gì yang sementara ini kan kiu doa hanya jit pacaknya nih yang jit pacak jadi cái chen sa như等于gì yang sau rồi như vậy may chiêu đây còn đó may ship theo điều đó còn jit chạy chen tuần có may ship theo đó sau rồi đó cái phô cái dùng trả cha chạy hiểm nhỉ như buồn gì bay không à thế cả nó yêu kayak hal-hal yang kadang mau main logik yang mana mau main logika yang mana apakah mengikis sebuah karma ataupun dosa Pyong Lee thủng bút kalau hay cùng untuk menurut ngày đó tụ mình nyongkong dari jika kayak segi jika kayak amal jika kayak perbuatan nah tujuannya untuk thật pun tiêu nan nhìn untuk thật pun khi phủ nhìn untuk thật pun puji nhìn untuk thật pun phasa nhìn kalau hay cùng jika còn đồ menanam jika kebaikan aja như hang lũ hang aku cái thầy lũ ấy đó cái yêu trả sắc của cái việc còn đồ giống như là con đồ menanam dịch khay chỉ cái trùng chút dịch trả họ chùa đó hết thay liệt xe cày đó
hết liệt trong kia này mới hanya chẳng biong tiêu mới hanya chẳng biong quy mới hanya chẳng biong mà tetapi ba dia cái hỗ trợ ba tùy ý chơi liệt liệt sesama umat yang kau kalau jejak hỗ trợ đó mungkin kayak follow lusu này đó kita wajak saku đó tai wajak kok ini đó kijang ko gì ba piang liang man lang cak bopit itu karena cái perbuatan ada perbuatan nyata kayak fo juga nyata nhưng tapi kita bị còn giữ chặt những cái giữ chặt menciptakan kayak masalahnya karena kan sakua hay cũng punya một fit chong kan ataupun kan moka chong secara tidak sengaja hotai cai mungkin kan moka kan berpindah nih ataupun kan một fit chong ha cái những cái bị tay đều xẻ thiêu à tapi hay cũng nhiều cái hỗ trợ á liệt phôi tết ấy ba cô thầy gì sih cái mengumpulkan kayak bekal lah yang na nhưng mà liệt saku kita chủ đi mấy du nhìn thật đó các kiểu chỉ cung kiểu cặp mấy bây giờ à khi một việc nhìn juga mấy channel game mấy tay đó cái chọn một cái juga mấy channel cái saku mấy biển cái một cái ha kalau hay còn lihat pion các bộ pin nhìn chín cái pion à chút đã các bộ pin kẻ xếp nhìn một xí đâu pion à chút liang xăm lung các phu chập bố chảo bể xì tạo bố chảo tạo bể xì bahkan các cụ chúng bác kinh đi bị che rồi bữa liệt phu pion các kẻ trên chập bộ pin đấy anggap wih lo cái nằm đuôi bisa ciu-ciu apakah kita akan kayak tindakan bahwa saja itu adalah kayak perbuatan yang baik kayaknya secara tidak langsung kayaknya cái dịch vụ này petani ba tiền đó ba pengen dịch kayak dari tahu mungkin ni anggap apa tu untuk bunyi menyelamatkan dia kayak theo sang này di balik itu kayak fo juga ki juga chỉ tổ dư tết tổ ki tết tổ dư chả hỗ trợ tết tổ dư dịch khai hầm tổ tuan masuk kan tapi tùy siêu mới đã petani cho dân bọn như hiểu hay cái chuyện này sao tiền như một biang sang ki juga mbak acoan to bopit bahkan di jet hap yang sang ki nhị piong nhị lung sao rồi ki chọn các kẻ bạ lung nhị piong chọn siêu cái kẻ bạ lung bên nhị hap piong hết ghi cái những cái nằm xịt cụ nếu si mình mengumpulkan kayak hỗ trợ kadang-kadang dia hal yang baik hal yang dilihat baik itu bisa berdampak buruk karena cái dampak kan mau ciro cái petani yang dia maksudnya cái petani juga hak loh atau bikin punyit karena cái bobit kan kipui kan bergerombolan kan gisi keokong nah jadi git paklung gitu yang ada jadi kita kiu ngapuin hiang kita hak bot theo tại sao kêu xã bố theo bị kèm chiêu đấy cái hay tiền dịch khay amal và hay tiền dịch khay dosa mà dia si anto terkait toh karena dia apa gitu sama mang siong tahu gì si mang siong tahu secara cái bèo hầm tổ dịch khay kia hanya hang đổi lấy cái mèo kia hanya cái mô kon cái dampak dulu cái dampak buruk ada kia hanya hiểu xiong đó dịch khay teori đó cái hầm tổ dịch khay teori mày teori không teori konspirasi ada
Kian yang siang. Jadi sekarang juga sebab apa? Tentunya juga akibat setiap perbuatan, setiap setiap perbuatan dalam jalan hidup kali-kaliku cái hirup pikuk kayaknya. Tentunya mah trên bukan juga kayak sebab juga kayak akibatnya. Ini mau hanya siang cái sebab. Ini siang cái sebab. Ini sih tujuan họ. Ini tujuan họ untuk membebaskan. Tapi cái akibat bang, dia pufunnya bang, dan cái dampak buruk kayaknya. Bahkan mereka itu bisa gagal panen sampai sehingga kelaparan aja. Ini siapa kawan ya? Họ khai phil suka ai là vấn hả? Ai nak lay tùy lihat cái alam semesta aja nggak? Hanya dùng dịch khai teori konspirasi ya đó, không hiểu. Dịch khai teori ya, teori untuk lay. Berarti kan contoh kan tuh mementingkan diri sendiri, mementingkan diri sendiri tanpa memikirkan dampak buruknya terhadap orang lain. Ngasih anu sih. So jadi teori konspirasi apa mana ho? Dia hanya tidak jadi teori, bahasanya kan logik kai dia, logik kai jika menjalankan logik kai kebaikan itu untuk cipta kai kepentingan diri kita sendiri ya jangan. Seharusnya kan jangan hidup kita ini, selagi kita hidup harus bisa bermanfaat untuk orang lain. Kalau tidak bisa untuk orang banyak, setidaknya untuk orang sedikit. Tidak bisa untuk 10 orang, setidaknya bermanfaat untuk 1 orang. Đâu sự gì trong này Lia chỉ các kêu độ ship xa nhìn. Ngày một bụng sĩ kêu ship xa nhìn. Thì ngay kêu xa nhìn lo cái này. Jadi kahat dari apa yang kêu xa nhìn. Lihat tuh ham to menjalani jit khai sang thủng thoy lý trạng dunia fana yang secara fakta nyata ya. Gitu kan baik untuk diri, gitu kan aja baik untuk dirinya, tapi buruk untuk orang lain dalam arti ba nhi phân hủy đó ba cái tự nhiên ba thùng khổ nhá. Hey con chồng này anh nhong hình cái lại gì? Mình nhìn cầm lấy tiêu ngã cây xin biên ly.
愛將愛但沙似多麼本事，兩不很冚愛家家節責意。trong bốn bài ngang khoai bền cái đó lý trang si vẫn đúng ngày hành trộn sẻ bốn bài ngang khoai bền cái gì chỗ đều dư nhiệt môi chả các phát thiết bản tàu chui cho cha tay đó nhưng mà thì các biết sẽ cha tay trong lý hà cái môi trong là cụ cái này cha tay liệu một cái trong gì si bốn bảy biết cái như là cụ cái này các bí ghi theo này ổ ba bên cổ tải xích lụa đây cái chữ dòng xích lụa biết sao đây ổ ba bên cổ tải nhít trôi giả trôi tại vì dụ xí hẻo chỉ các ấy cho dụ xí hẻo chỉ các về biong hao lấy sự chỉ nặng anh em sự chỉ nặng biong hao lấy untuk lấy merenungkan meratapi lihat ke dunia jadi hay còn mê nhai giống đó nhìn thấy sự gì takaran lo dịch quy suy giống sẽ là phật này tu sĩ gì hết có thấy世界上阿里，得到咪平最難醫。係講就愛相喜，就係感情嘅故事。anh tôi nhìn một chỗ đó ai bị liao bốn bảy yêu ai cũ yêu dành tổ liêm yêu bà dạy hitam yêu hạ kim báo yêu xuân lý ăn to dùng cái mày lụ xỉ cuốn đâu tapi semua sang à nhìn này đúng gì rồi cha lý được còn thì chín lời ba cái sĩ kiến đầu kiều đó jadi saya jejak dengan satu kata waktu itu akan membuktikan waktu itu akan menjawab yang dikucilkan yang dihina yang dipandang sebelah mata mereka juga tidak akan merasa terhina dan juga tidak akan pernah menjadi sampah. Ya, ta nhìn vào mổ lâu gì sih kalau bahwa saya ini adalah orang yang paling hebat. Nhìn bởi cho đó cái thiết vào bởi con jika juga unsio sini bahwasanya jika tu truy hỏi nhìn truy yêu dịch chặt truy hang lo bahwa đi theo lúa adalah jalan kebenaran untuk diri kita. Pada cái hakikat đó. Setiap
setiap umat manusia yang hidup di dunia ini tidak luput dari jitkai kesalahan dan juga dosa. Maka sang lidau kan ajong hina các sóng thiên lộ suy đó cái cung ở trời hi nó là phố xẻ cái cung lý sẽ liệt cái cung chiang liệt cái cung liệt bông bảy ngày bùi may hò ngày trong sao bà chọn may cái cung may bùi ma nó là phố nạ chút lại cái gì xí cái sấy chiang này đâu chú sợ mỗi chơi ở xích quần ya intinya itu fun sih loh. Như phần nổ xít như họ lèo hả dan tôi nhìn juga ini kon ka bunyi thì không di sana ya cái mấy cái nhân xít này mà karena kenapa kayak negara dah kayak jaket ka muốn phải kayak jaket ka juga anfubung saya Afrika đâu masalah sao hả nhưng cái còn mày cá phan cũng hắn bị chè lùi các khu về ăn lắm á hắn bị chọn xét chả còn này không còn bông có bỏ mô mê chơi
Mau như này comment hả? Comment đi không? Ngay như giống xin mà. Ngay sama nhất phải săn tuổi một mấy tuần. Ini yang hit mana? Jadi kan Kondo ngày xăm xàอย่างนั้นcả cô chủ nhìn dòng sáng cô chủ nhìn kau ăn là còn đó là jadi mencari hidup dan juga mempertahankan hidup yang mana untuk game kan dompeng cha thế ngày xăm xà kia nếu dompeng cha kiểu cái lò lượng bạn cái lò tôm nghe siêu thầy siêu mang siêu mua sang ấy thì sẽ cầm bông nhân thổi mì xít tất nhiên là đi cầm bông nhân gì dạng này ngay rồi sẽ chi ba la gì làm sống cái thổi mì sang hả ba cái nhìn nước tổ ba ăn hải ăn về hắn yêu nhau người nhìn hả nhưng mà chỉ cái ba mẹ ấy ảnh nhau rõ cái thuần si cái nào đây cái thuần si cái đó bạch ni chưa ảnh nhau rõ liệu đấy là mình tổ xét đấy nào mà Lan chú châu tuổi ta sai các phân nhân vận chấp đấy là ở chỗ của người này bây giờ này buồn là chân mình đủ sắp rồi tôi ở bộ ma giờ thầy khung đi được mất rồi đâu bố bạn cái gì khung cho vẫn cái chúng nó xả củ đó là chủ còn là chủ chiến đâu ngay rồi phân yếu cái bắn nhiều hạt gì là lên co rồi mấy cuộc kiếm nó sử dụng lăng thì chìm rồi mọi yếu không này nếu mà xếp Phật của sĩ kia ngay rồi coi ăn các mục theo đi thành loại kim cột tụ lì đâu rồi cái gì thế về tất sao vậy mà đấy chừng có thì mà chết nó phân tuổi lượng khác nhất gì chẳng nhất vừa dùng nào mới xếp Phật đâu đấy ngay bụng gì à dia bang kan beradaptasi gak dia kayak santong à ngay cái mình một xíu ngay cái mình một xíu đấy tự nhiên con nào cắt tiêu ấy xíu đấy đó bạn đi cái nhìn một xíu như con nào cắt tên các tuổi xíu đấy bạn ta cái nhìn được một xíu nhưng cách đeo mũ thì trung gì cái gì vậy đó cái gì bong xịn nhằn như nó đâu tôi mua trung gì thì bạn đi cái điếu thụ các cái bị mua thụ anh chỉ đôi bị truy diệt là cái tiêu mình những anh nhìn hiểu bersahabat các alam hay không
chắc năm tuổi như thấy liên thải theo những trong chín mà trụ xuống liên thải theo đó trụ xuống xịn xếp cái lôi đoàn nhiều nhưng mà phiền nhé ngay con đầu cái tập thì vô ngay trụ xuống đó nhớ thế thần ở mình vào lại trôi hả nhớ thân ở mình vào lại thì ổn định trôi của đồng cái hàng học thật dễ hòn tự như vậy mới hết hàng đó cái còn military ba ngày sẽ tôi liền zip rồi các thầy còn cái thiếu sữa phải với cái áp mã xuống rồi tôi yêu các mã tôi nghiêng đỏ hay còn một tiêu ba cấp hay còn một tiêu đó cái tiêu ba pinยังไง theo cả các ứng sáng dây thiếu sữa ba các ứng bữa bên ăn dặn để ra cái ra cứ theo còn bây đó trước sau còn ngày xem nhìn dưới nhìn còn ngày dưới nhìn sẽ ngày còn luôn hả dưới đâu nhìn dưới sẽ ngày bởi sẽ ngày còn luôn à bởi sẽ ngày xem nhìn ai sẽ ngày xem nhìn ngày ba ngày mày xem nhìn kiểu như mày nè ngày xem nhìn à cung à các xem nhìn đó hay sẽ ngày à cung à à giống như bậu à như hồ à cái dưới ả dê đó dưới chả dê thì cái hỏi xin đã còn bỏ còn đoạn hỏi xin kiểu mày không còn chơi không còn cái bao của nó bộ đó bây shit đâu ngay chiều xong xì bạn nhắn à hắn sẽ kinh chứ đang xịt đậu thầy một shit điều có mấy một shit còn sebenarnya kan mesti nggak sih nhìn faktor dari sisi lain
Chúng tôi kìm bởi nhân các liều bởi nhân lia liều nhưng kalau nhìn kemungkinan besar sangat signifikan leo ya. Jadi kondisi mak kayak itu ang hosit yung kondisi to. Di kondisi to ya. Kêu mày xì xa lần cái đủ xịt chiêu kìa còn ngay còn ngay ba ngay hay còn untuk lời ukur yang ada ngay ba udah dibentuk ba ngay cái fisik dibentuk dah dari CC tempa lah ya. CC tempa lah ya. Các mày giúp mày hộ cảm xích cái những khiêu đổi ha. Các biasa cái di sini ya namanya nungchong đủ hết rồi. Ra chỉ cả mỗi mày hộ shit, mày còn shit, mày chung lý hạ lý đâu nhìn cái xe vô thông liệp được cái điều shit ha. Cái shit bạn ha. Nó bài trên tuổi xem cái này shit à. Cái xem ngô sim nữa, cái xem ngô các bạn có, nhiều trên tuổi sim. Chả lại chạy dây khó, lại chạy dây khó đâu. Lại xem ngô theo cái tuổi sim. Ngày thế này lui cái sân chiêu gạch chậm từ dùng xích. Sao cái cày cái trọ đó, cái cày nằm đuổi cày đó, cái phật nằm, sao những cái sau nằm, cái cày bao dịch thế này, sao kia sau liều nằm trong hình, cái khỏi cái cày như tôi chẳng sau xiết đó, nhắm mày xịt, cái chuyện đó xịt ra làm cày đó, cái xa đâu. Các mấy cái thụ xa hết tất cả cái giá là cái cảm xúc kamu mau sih tak? Karena jika memang udah dibentuk dilatih dia gensip aja sih ya udah dari yang họ hàng này jadi sangat nhìn cái Gong hidup ini sangat susah dan menderita yang lah. Tapi Nyong hanya satu kata-kata jika susah ataupun menderita. Kapa pin ngai sarapan mah sehari-hari dia yang. Hawali hakan Julia Mienshu yang lah. Julia Mienshu sangat dự tiêu cái này trong hình chỉ các mình còn ai dùng gì xí còn đó ai cho chút nhau ngày xí chín chỉ các tu dự tiêu biasa kan baik còn thì masalah tentang rasis yang mana ataupun depan yang mana. Sebenarnya jika tụi mày cái dịch phụ phun này想法nhưng mà cái gì nhiều đó cái tu lâu dịch khai dùng thế nào dịch khai tekanan untuk pun jika lagi hadapi dia behai còn di luar nggak kayak kesadaran là như thế nào cái mũi ra chỉ có sử dụng trên mà như bởi cái chơi một thủ ở suy cái chơi một thủ ở suy ya mới chơi gì leo ha jadi alidit juga untuk ngay phân xíu đó juga top pengalaman lah này lok di đầu kia nữa jadi jika ada sehingga hiểu biên dịch trả nhìn soalnya teman yang baik melepas yang dah melepas kadang-kadang
Juk tahu jika melepas itu mengong masa bodoh. Tapi jika melepas jit kai sijin itu lau suji melepaskan jit kai beban chơi nhá cái nổ chung đi rồi đó. Jadi likai beban mah jika pun si melepas lah toh. Hidup kita ini sudah cukup terbeban ya. Untuk apa? Hanya karena lisan sebagian oknum yang tidak berpendidikan itu. Kenapa kita harus menjadikan jika kayak beban tambah berat ya, Fan kacung. Jadi saya melepas. Ini cái siêu đâu ngay chỉ đầu cái tahap mungkin unsempurna đúng lah. Như còn liệu ship 4% tuổi yêu. Karena bốc bảy ngay chỉ đầu ngã nhìn cái untuk ngali bukhali dit isi còn bukhala ha. Cái hi phổ đâu bị chín mỏ ha. Kasi hamdo jika maupun si mengontrol jika kayak nhìn si chân phu nổ xí rồi. Tapi kon nyi hay kon nhân nổ xí, và nyi hay nyi pun nhân nổ xí đâu còn này. Trong các hal yang sepele dibesar-besarkan, ansei si chin ada. Cái ansei si chin mà nãy còn hao lại đủ một hạt điều ha. Đi dư tiêu nhìn đó, ansei si chin cái mẹ ở trong các thiên là thải. Jadi kisah pun kan nosi tau koneknya nih. Jika ingin menghosen menguasai, kalau jika maupun si kuasai jika diri ya. Jika bang hosen membina jika ingin. Kalau jika mang pun si membina diri sendiri ya. Jadi contoh sangat yang ini ada. Jika engsi jauh pun dikai penjelasan, untuk apa kita memberikan jika penjelasan yang sejujurnya kalau orang itu tidak percaya dan juga tidak yakin. Nah jadi akhirnya bang, habis jika menghindari jikai konflik aja, jikai perdebatan. Kyung hisinyan ketua Satu Agung Kyung hisinyan nga ketua kawan nga ketua một câu động pan mày Kyung hiya ya ho phải vay ly liều chen nhị ship nhăn kan cổ hạt đều lộ liều trên nhị ship dụ nhăn Kyung hi semuanya Kyung hi semuanya. Kalau sesen hanya kondosan Satu Agung loi ha ngay hanya Kyung hi togi mungkin nyelsakan nut togi nyit siêu kẻ Pak Ton Ki nhìn lalu ngay itu membeda-bedakan yang udah. Jadi juga Nyi Deo yang hanya Ki ngay Kyung hi jadi Nyi Deo sa juga Chen Hu sehat selalu. Bất chịu đã, shit bất chịu đã. Ngay shit bất chịu cái bây giờ ngay kiang mày. Shit chịu đâu. Shit chịu yang lấy. Bạn quỳ chứ. Dia hiểu cuma ngay còn như thằng này shit bất chịu. Biasa kan shit pak chịu. Dia sang lin mày shit. Jangan yang putih terus. Kadang-kala kita harus menikmati yang hitam. Hanya shit
sit bu mau hanya sit pai sit bu juga một selalu sit bu ka đều ka bu ini mun sit ya ka khu thời juga besel bat hat apalagi kimchi mau mai họ cũng chỉ kimchi mua mày họ và hong chín hong hẹp hong chín hong hẹp mô lui họ bần kê lép cái cung cái mà theo chát mẹ tổ số nhìn công bụi liều tổ chân xoay mà cây sáng xế cầm gió chút lôi tổ số nhìn bụi liều chân xoay mô xiong ya ôi hiếu thi chỉ mình chiều diệt dòng hồi hy mong như tiêu nên kêu ấy hiếu xiong khơi phấn liêu hiếu phát chơi sa diêu shit hồ xoay chung nhau ấy xa cha ôi tôi nhìn mê ăn quay diêu lui chiều con diêu bay mua lui muốn nhìn con suy jadi coy tidak sangtung dalam sebuah kehidupan tidak siapapun yang mampu merubah hidup kita, watak kita, tingkah laku kita. Mereka semua tidak akan pernah mampu. Yang mampu merubah adalah pikiran kita sendiri. Jika niat, kemauannya. Saya kakak tùy mình như này số cái buồn gì rồi yêu dạ phố bố mày ghi juga ăn khổ gì cái mày khổ là mình khổ nhưng bởi ghi tụ kiểu đi chia đi xăm bạc theo đâu xăm bạc theo ghi sebenarnya ghi mày ăn chín tuổi như này dikarenakan gitu telepon Xiongxin pen juga jadi mày hijau tahu lo ha untuk lui chiếm lui gì xia đó jadi lihat cái hâm tổ như thế nào mà hâm tổ teman menikam dari belakang dia jika ba nút tổ xiong chu đấy cái modal cái bunyi bắt theo thì coi cái lokasi đó cái lokasi jadi chi ngay sát theo thì cái lahan ngân xin phạt thì cái cổng xin kiểu jadi gồm nghe buồn gì du hasil cũng bị mua lá dụng lumayan lá dụng ha dụng gia liền đâu kiểu thì xong chặt lăng đi bay rồi đổi tu chỗ chút xong on lăng chỉ chỗ kim chỗ xong on lăng jadi gitu còn
Trong bạn Hinola kiểu bạn trong một bạn Hinola kiểu ya là mấy cái ngày bộ như chỗ du rồi si kalau nyi Jojiu lihat kampung di sini kok nyi boy mai thong moka mungkin ke depannya jika kan nanti ya lumbong dapat harga cadel jika kan di sini ya yang siapa tahu nanti bisa membawakan sebuah keberhasilan dapat rezeki dari situ kan bisa juga mengurangi jitkai beban yang udah beban yang mengikat rantai yang mengikat di tubuh kita ya. Jadi melepaskan diri ya. Yang hay yang yêu là yang memo lah. Jadi yang mudah-mudahan lah lancar terus nguy cho sipko sangat cepat sipko. Jadi sangat như này thì cái lượng ban hiệu cũng còn suy như này nhưng mà ketika cái chi xỉa và còn như cho mày theo lũ đâu vậy còn như cầm còn cái sầu dùn hông kẹp bát theo lũ như cầm còn cái cha dùn hông xăm bát theo lũ cái chi xỉa như còn cái xin ăn bắn chứ còn cái xin ăn bắn ngay juga beban ini ha jadi jika engkau yang pan season xiao nyin ha si cầm season yang pan kong ni tapi li haju dia gil yang sắp đã li bay mungkin kan lui ba tổ tập nhun hong biang dịch cái dịch on là như siang ni tu liang ba lang thiểu bật đi ba chỉ muốn mà chip ba lang thiểu thì sao bật li bay đi cầm con thấy nhìn ha. Jadi jika hal aja udah segala kegagalan itu jangan dijadikan suatu momen jika momen mematahkan jika kayak semangat juang semangat untuk berperang này cho lý hả chứ mungkin sáu chỗ hiểu cái mấy thong cho các chị trả lý bay liệu lý bay mungkin này mấy thong fortuna đó Tuhan benar kalau gitu diusik gitu hắn phật cái là hắn điều ngày xong ấy phần may cả trả theo ấy ya namanya sih kan kawan itu so jika kak nhìn kan kawan kan hamdo aja gini sharing memberikan dikai arah pandangan ya jadi ngay cùng pun Simo ya kalau nggak salah sih tetapi sebelum kita ini ambisi kita sebelum terlalu memuncak lebih baik kita berpikir lagi untuk menghadapi yang hari esok. Jadi mày ngay về trong cộng vậy. Cả đó ngay kín rồi, ý dân khoai. Cái liệu trên khung liệu như này gần khoai. Nhà biong trả sạch loại. Tapi cái isi hewa hay cùng tua jiu. Tapi cái hamparan đó. Cái hamparan hay còn trò chiêu vậy nè hay còn kia rata du ý sĩ cái này vậy nè địa phương sẽ thay phát chơi một cái đặc biệt này cái kia mà tùy một mấy liệu thiết kế rồi cái cho sắp mặt đi bay aja sắp mặt lăng đi bay tu cho sắm online là liệu phố sĩ bốc bay cái juga tủ kéo như giàu tàu tủ kéo cho cái cha dịch bạc theo dâu bé này đó itu kèm độ juga cái phần diu được nặng cái tàu còn như này nhung jadi sangat chơi lý giải địa sao vì sống lý giải dunia đến cái công chút lý gì bao giờ đó si to lewa ham to chika tu
untuk lebih pun jika berbagi dan juga mengantisipasi yang takutnya dah tak kian pa hanya bai dah apalagi yang dia kan kunyan ha jika kan dia jadi ngay xin gong gila gong gi ka supaya ni to sa jang hiểu ko chin chu thang bo yang dah jadi kan juga tak penyiu an ho yang dah an ho mới nhịp bà xong bà ha dầu tàu yang dah sáng du giang giang đồ ship go theo sang liu theo sang sam si theo namanya dia kan du lai liu du khổ liu dah tetapi di bawah sống tổ lý thủ kia đó cách si hẻo đó bahasanya dah họ pen yêu ba nặng đeo đều họ pen yêu ba sell tiền đều họ pen yêu ba thoại xe to đều jadi mẹ kan dịch bạc thiếu gì xí gì chuyện nhưng không á chuyện tôi dịch bạc thiếu gì xí dầu xe chẳng là cái sân rồi tụ xe kéo la hay các bạn ha bên phăng như mấy đi cái lý tự nhiên dịch hạ cú văn cầm liu theo à cầm sắm xì theo liu chít bạc chen nơi mà dùng dịch bạc theo nhưng hay còn chỉ các môn những ngày xỉu muốn gây bu giả giống đó dịch bạc theo xí giả chia sẻ rồi jadi kan các cái hình kan cạn kiểu jadi cái hình đó cái hình tu mới nhịp cái tàu con gì vẫn lại chọn gì jadi untuk pun kỳ lấy họ giống đó lấy họ có gì sih untuk lấy mừng hòa xảy lên tàu chỉ giống jadi kita jadi lui kan tetap gitu lah ha jadi ga sujang kan jauh tahu ini juga cuma wah liu cepat cian kita ali jauh tahu si tahu jawab ben này tahu si sujang biasa tu ya kan selui kan biasa này yang kep yang tiba thô cặp dua cái Indonesia này đâu yang đó để khui bật chiêu ha jadi gitu cái dấu si còn to có lý dịch bạc theo lui đó phọt được chia koperasi pokoknya nah jika kronologi juga an chơi gỗ đó tapi jika nhiều cổ mày đúng sih ya karena kia nhìn đúng sih kan kinko dạng ngà pháp ở đây kinko dịch chặt hầm xì chín ba chỉ các bằng sự kiện này đó xì đó chỉ các chẳng hiểu biến dịch chặt nhìn này jadi koperasi cây chặt chẳng theo un chặt chẳng theo dưới chặt chít bạc theo rồi nữa muốn nhìn về chỉ tôi nhìn xíu lui ha xíu lui sao cái chơi không thôi jadi sih yang jalan koperasi lu untuk jauh tahu juga untuk itu tutup nyun hong ada cũng thời gian giờ còn lấy cái chèn lấy cái yêu đó lấy cái hầm đồ lấy thiệt trả đó là đi đâu xe to đó cái bạn đi bahasanya ba kilok ranjau leo đó lok ranjau leo nhưng kiểu ba cái xiên nó như không đó nhưng mà cái xiên ba cái tiêu theo sutra xiên này mà lâu cái kita sọt trong xe theo đó mà đi chiêu đi bạn đi trong tao bay ngay bị thụ leo su vậy ngay bị hì họ leo su tapi ngay belum mengamati các bạn đi sahabat yang paling dekat lah yang siap membunuhnya
Jadi GQ này nè, sangat như một có salah, như tôi sợ một tersinggung. GQ này朋友呢，千條十多年，一把上嘅朋友唔係10年，而家一般theo nằm kiện này như đó, chắc chắn phải 10 年. Jadi kan macam ini. Jadi Ali jauh tahu kan dùng danh học, les Surya danh học lah. Jadi sementara kita coba dibuka Jawa, akhirnya siapa ingin menyaksikan. Jadi yang ingin mempelajari, dah, ingin kerjasama, lesit dia lui ni, alias hamto, teman membunuh temannya dah, sangat soji baikong do, hiung thì chỉ mày đó, lui ba mo hiung thì mo chỉ mày, lui juga mo japoi yang. Dia kan me ekipnya dah kawan, tapi pada kia pakai kebenaran tuh hanya. Kan hỏi penjiu aja dah. Bahkan kita sadari bahasanya ba, dia foa, chỉ kêu gì ba, cái bề mui nó lại chỉ sẽ to liệu. Khi ba hành đi bahasanya dia, khi ba đến dịch sim con hệ tiền nó, dịch bề nó hệ piao liệu. Jadi cái dịch bạc theo mang ban chiếu tambah kacau beban ya koperasi ini cepat saja no nggak mau jadi bahasa nggak sangat limun beri chong ayo kon ki biasa tôi nhìn nhung higan chim ki me ăn nhung cái đâu ha chim đó cái solusi lấy chút karena mana cái thầy lấy chút đó chúng nó sẽ lấy nhiều mình bắn misalnya giết bạc theo lấy à cái gì số đầu chúng nó xăm xì theo như liệu bắn thì bắn cái bạc theo cái số nó cái xăm xì theo thì bắn có chặt nhật rồi ha. Jadi ai moi đó chỉ phân lọc khai xin này chịu thì si cộng đó hầm cái chịu ấy nhìn cái hầm độ mày họ cái kinh ly là của nó là si tali thì đấy là mấy cái director rồi thì cái director ya melak ngay đâu ngồi phun mình cái dùng dịch khai certificate jinsan nè cái này tỷ ba ngày chiều tiền tổ 20 條嘅內容啦tetapi yang lihat for cairkan pun bisa 4 條kalaupun bisa 4 條pun bisa 10 條yang ini. Jadi dia kan nuto juga hola. Jadi saya saju tận khai keuntungan yang đó. Jadi tin cha đó cái này ba cũng đã ở yang chỉ xin chạy dengan galui tapi kan notaris si cha cái này ba cũng đã sampai條này. Jadi lihat for langsung tin khai chuan. Bagi juga tuh langsung galui juga kiam pun kijung hadau. Jadi kita tetap bertanggung jawab untuk ban hinyong. Jadi dùng cái sân đồ mề lượng bảo lăng theo của nó như phát hiện dầu tàu. Jadi cái thịt ba cái hi dầu ấy ba cái piong ba mi cả kia dong. Mi cả kia dia biasa nhìn cái dầu tàu kan piong ju kaki supaya kon ju nhìn chạy. Khi bạn đi cái chồng gì nè cái chồng kẹp ở đây cái hầm là cái chồng kẹp và cái sạch gì như là cái địa đó. Jadi cái sắm bạc theo đó cái liệu sắm bạc theo và đi si chia liệu xì bạc theo như nó phổ siêu nó cái không cái siêu gitu ya juga ya biasa nah jika kan namanya hidup bertetangga ya paling hiểu ơn bụi gì đâu sabar liao ha ngay juga sit mengalami những masalah đeo ngày còn ha jika supaya cái sim con ba hiểu tenang này mà jadi cái baju dịch thầy beban lu sống khói thầy nên tổ kim
cái chỗ lý chỗ gì sẵn luôn chỗ đó gọi cho cả những cái chỗ phụ lý chỗ tổ chiếu sang thịt na giờ tới chạy yêu bạn treo đều ha cái là cái chỗ kim mông bảy cái thế còn ngay lốc cái chặt khu điệu cái chặt khu ba ngay hàm cái sao chỗ như đó một chỗ tròn siêu cái phôi chỉ thả lọ chỉ như đó bắt chụp lằng rầm thì như nhất con lăng cái bị số với chỗ xăm cái lò lằng kim cái thế cái thì chỗ ngay chợ đầu cái lọ cái chỗ cái bagi hasil lah bagi do ya untuk sit dùng đồ dưa na mình ngồi đó na tekanan juga mới thải leo ha nhưng với koperasi ba atau pun gimana sih leo sau đều các nhân hong đó thế cái trùng giả guồng leo bên chung dấu tàu bên chung giả guồng không ạ dấu tàu có loại thải săn tuổi thì trùng bố leo à mà đi như bên đi đâu ha cả chỉ các sĩ từ dấu tàu tu kiểu thổ xích ấy kia mà đi tôi cả kiểu thôi như bị điều bật thì cần cả tu hầm tổ một cái Dewi Fortuna mau berpihak ke beliau. Jadi mungkin bagi sadari beliau, siapa yang membunuh dirinya. Jadi sa penyu đúng si sikap megong chen pudu an phải yang dah. Tetapi untuk pun jika lebih waspada mengantisipasi juga kan bersalah ya. So jujur tahu kan anyongin kadangkala kita ini nggak tahu rambut ini kan sama hitam namun mempunyai hati yang berbeda. Kadangkala ada sahabat yang bisa dibawa dalam arti meneteskan air mata. Kadangkala ada juga sahabat yang merangkul kita, ternyata dia menghabisi kita dalam sekejap mata. Như bạn xỉa cả lối, chắc xỉ xăm xỉ bạc thiếu. Để kampung cái sinh phát triển men hồ ha. Jadi cũng mấy cái bunyi kan, kibang lo chỗ kim ha. Kibang chi nhìn cái cha thèo, cái chi nhìn cha thèo mày tụ mày. Jadi cha thèo kan trận diệt. Thì kan khoai cái lahan. Cái khoai cái lahan itu kan sử dụng uang tebu. Cuma bài ngay trôi như này lahan sih cái uang tebu aja liu sip thiểu. Jadi yêu chi kiểu ngay xong khoai đồng pegang này chi. Ngay còn nhú lahan sih apa salahnya ha? Nggak masalah lah. Cuman ngay còn chỗ kim cái operasional si anh thầy kalau jika mau maju hasil sih chỗ ngay sẽ dùng lipat theo lui khi mày jagung này đó mày jagung này lui các mày sầu chứ trùng du dòng hẹp tập sầu itu dia tak leo kan kiểu thì thế dari jaga sambat theo lui cái sebagian đâu juga cái này trùng sầu itu nè. Jadi gitu chỗ ngay sống chỗ lẽ bắt theo lui ya mấy chỗ mày là ngay còn untuk bertahan sang cak lipai mungkin bắt theo lui kan chat theo kan dữ liệu sẵn phu segala dữ liệu chỉ nhìn cái lengkap ấy đúng sĩ may yang mana dah di sini sĩ phân hi tiệm hay may sĩ phân chẳng chat theo yang jadi itu kia đâu cái lokasi langsung koji setel langsung zo leo yang oh cái gọi yang phang chia gizen karena jika mau naik chia di dalam hidup ini kalau kita takut untuk mempertaruhkan
Jadi sulit juga untuk maju. Cái còn ấy chi kok. Dalam arti kan ini mau salah ngay kong. Dalam arti ba cái hào kalau hay kong ni siêu oi chó như tụ mồ ragu. Jadi cái gì agak như cái bắt theo lối đấy như tiệt hết chứ hồ liệu. Như khi mau fit bắt tiệt hết. Như mau này siêu nghĩ. Cuman nggak hanya karena nyi kan nggak tui nyin juga jikalau hiung thi yang mana kong. Nggak hanya pun như kayak saran gak masukan sehingga ngay ba mấy cái canggung nguồn yang mana. Jadi nggak ada salahnya kalau di sini dia kayak catatan hidup bahwasanya còn nyi cảm kiểm dịch keputusan dùng lipat theo lui jika kan nanti hiểu tay jejak thai keberhasilan yang mana. Jadi dùng lipat theo lui hay còn bị gagal lấy gom jika juga hiểu lari kayak kenyataan bahwasanya nyisau những cepat theo ya cepat theo lui juga mang còn cô hiểu ban cái những hong cepat theo lui vậy ha. Jadi kalau hay sih jadi kayak dorong kayak semangat untuk pun gitu supaya dia yang juga kobar ada bisa berkobar dan juga bisa berdiri tegak aja. Jadi tidak akan mudah goyah yang. Jadi lo hijau tu cho xăm như đang cho chọn ổn định về ăn đó xả cũ thời gian gạ phô cũng cả ngày phật đây cả chết cả cái này tuổi chiến đấu sủa dám sủa thầy đều thầy lên thầy jadi với cho chọn nào đó ya anggap cây xăm như cái xăm nhịn anggap em xăm theo là nhung là anggap như em xăm theo là hay còn cái bùn chén bắt theo lấy gọn ngắn em xăm theo các hạt dụng theo untuk lihat kayak fosil lo ya có lý cái tà chó đó nè tà chón cái gì chó tụt chết gram chết bắt kiểu luôn nè 30 cổ đâu jadi cho li sam ya li bay sam online li bay sam online jadi sangat trong như này biết cái kesan này tapi hay cùng ngày đứa ngày bị kiang jadi bây giờ pada prinsipnya jika coba itu thất cảm juga mau thất kiang juga mau tapi hingga untuk ngay yang ini kadang ngay kam mempertaruhkan apa yang ada ngay kam coba kayak theo lùi yang ngay chỉ biết ngay kan han yu thong ren gì mũi đó cái gì mũi sisa cái napas yang terakhir han boleh lewat jadi ngay kan kun tiền may bây trong họ cái AC cái lin về bẩn siêu của liệu on liệu tiếp ăn kia là đâu chắc cái mê xin cha gì của mình cái second cha đó cái kỳ chẳng cha yêu ship lục nhà này jadi ngay chim đồ ngắp hình như gồng cái tít dữ lộ cả si ngay cùng kiểu là bắt nên kiểu chữ lượng sao cũng si đấy không nó hỏi không hỏi bây giờ bay không nhớ mình cái mình ngay du kiểu tôi lui nó đi hàng ngày chỉ muốn lui
ngunyi sih nah yung ngay cả đây ngay BPKB xem đi aduh saya kan nó ở thằng đó thấy gọi à ngay còn mỗi chuyện trong hình đâu nếu lo cả sĩ cái nhị chỉ mày còn nhị chỉ mày có lý cái cha theo vẫn nhị cái điều cha theo này ngay chỉ ngắm một cái này mày kìa đi ngay khói nhị ship theo cái kêu phiền nhiều các bạn dặm người bạn sáng jadi kayak for may mà thì may cái một ca đó chứ mới deal rồi đó cái deal này còn cái deal này tụ may đồ nhị ship xăm thiểu ngày may xăm ship chích thiểu lâu trước mày sẽ ship lăng thiểu cái sao bữa ngày mày nhị ship xăm thiểu tụ này săn tuổi cái lùi này săn tuổi này săn tuổi xiang dọn ly bay nút lăng uống tờ vụ lỗi á uống tờ vụ cùng theo cái đối tượng ship của theo dạ hạ chó cha theo con ngả lọ thế có ép transit kéo cuốn mình đến theo dõi kẻ theo lưới mệt nhà mà chỉ các khiêu YouTube khiêu transit à cái cuốn à mình cái like chạy cái dịch bạn này ta đây gặp sao ai mày mày cho đã đi bay đến chiều một hạt xịt cho nó kẻ thiếu lưới mày không ngày cũng chỉ cái kẻ chọn này là ngày cũng ăn mò chả cái juga mày cũng khi mày cũng mày đúng gì vậy mà karena lia ki lia này đúng gì yêu khay kandungan đúng gì ba cái bahan ba berbeda nhưng mà hanya tí chỗ kim những tí cái lingkungan những tí si mình vẫn hanya trên phủ dấu kim lia cái hầm tổ lia kim mày đúng gì ba cứu tay sao cứu kim sĩ cứu kim lụa sao cứu kim lụa mang còn ngồi cứu kim đâu jadi ngay con cái dòng này xạo theo linh liệu nhiệt độ chỗ chọn cái món bày cái đó sao cái chỗ xin nhiều kan còn xin nhiều jadi ghi juga he khi mày bụng mày chịu liệu cái đủ cô bụng mày xây chọn xong ba lẹt hết đi ba cho ăn kiểu đeo jadi đi ba cho đều cái juga mày ăn cắm nữa nè chỉ hanya xịt những cái bún tụt mùi đó cái xịt cho chín trong nhân trong ngày này giống như jadi xịt những cái tang gul những cái xiang chut eo chut đấy á mua bún xì cho đeo vậy mà jadi phân những cái son mùi thuần chuẩn xiang cho cá giống như này sẽ làm mặc gì cho kim mà đó. Jadi kiểu hai cái chim si bởi dư nào kiểu bởi dư sang lượng 100 gram nữa cái chỗ kim ba chỉ có bún tụt như là mình hiểu dư kim dư và lưng sang gram lang này 100 gram này mà cái dính bự mê cái tàn làm vụ ngạt đó cái chỗ cả chắc là hay còn ghi chỗ đồ dư 60 gram như thế tôi dùng cái lỗ cha theo cái xả cái này cái pengandar itu juga Robin yang ini cowok ha jadi ondit ki suipit aja chứ kia ham sao nhìn rõ cái dùng cái cowok ikoi về của mang không daripada dùng cái suipit di xả ha ngay còn ba đang chỗ ngay cũng mình dùng chỗ
Tôi như xả phải như ấy terjun lihat ke dunia ba. Như sĩ kiến mẹ eo hết, như diệu mẹ sao hết nữa. Cầm mấy cái NS turbo lo. Như kiểu sao nhìn có. Lấy lấy theo còn này, lấy đi theo còn này. Cái gì dịch nhất trồ mô lượng niệm Phật như mình nói cái sư phụ nó cái sư kiểu số gì đủ sư phụ sự mình là cái diệu dịch nhất sau bốn ngay chiều các diệu lượng cái khả năng dễ chịu đàn con cô đã trồ mô lượng niệm Phật nhưng trồ cái máy ngay đủ khi chìm đủ sai chìm mấy cái slang lipat đó punya cái theo mặt chìm nó chặt NS turbo cái dịch bạn nhé turbo ngay còn mới dùng lấy Robin chat theo liền chỉ cái chỉ cái bạn dành đây chat theo chỉ cái bạn dành đây chat theo nhiều siêu xí jadi các bạn dành đây kan juga nggak usah segi mami yang na cái lokung yang ketiga cái asal usul cái lokung nggak biar yang tidak jadi yang segi tante dia yang segi mami yang tante nggak bolehkah saya pinjam mesinnya satu jangan untuk saya cari modal dulu untuk pengantar bang untuk pengantar sedot airnya boleh bang nggak masalah nanti kalau misalkan ada hasil ya kita tentunya akan saling berbagi lah kalau ada dapat seberapa banyak ya mungkin kita bagi agak banyak kalau dapat sedikit ya kita baginya sedikit entah yang như khẩn hiểu bỏ ra chả chắc theo đúng không chả hiểu jadi những gì mấy chắc theo á nhưng mấy chắc theo thì trong lia như mấy cái chắc theo bốn ship theo cái chỉ cái lưới tụi mình thôi chẳng baru yang kayak thông một cái yang mày rồi nhị ship xong theo gì à đây chỗ chặt có ly bay chỗ mau hasil kiểu phân sảy un ngang như vậy siêu gì cái nhìn chỗ kim từ cái tùng bô ha lại hả như con kim mày kim mà lấy kim si hay còn dư xa của kim đó và thì cái tùng tặng juga dư kim mà thì nó biết cái gì chậm mùng gụ ở trong này đó chậm mùng gụ trong hình các người dư kim cô điều dùng cái uẩn từ bụ vẫn sao bác mấy quý ngay từ khi còn cái lokasi ngau chỉ cái chỉ là còn nãy kia cái này chém atau cái kiểu sò đấy tôi hiểu lượng xa cắt dự chặt cái bài thải phần thùng à đây là thải phần thùng kia thằng lũ đó thải sáng nhìn nó lim lum nữa không biết quậy mố là liều hạ kiểu so à nhà mà lo phổ sau sáng nhiều à cái chân xăm xì bao với vợ siêu đã thải phần thùng các cụ kiến nó chả bằng khơi chèn ở khơi mà đi bây giờ hạ khơi mốt tiêu chịt theo à tiêu cái con ở tiêu cái đà sao à tiêu cái con ở đó tôi lấy khiang ngay còn lia nhồng khiang ngay còn như ba lấy lý chỉ sát này không như người thằng đó như lấy lý chỉ sát cái kim có cái diêu tổ trong này phi miền đi đấy như hắn sử dụng sát thời chết như giống cái hộ các ngay chúng nó kiểu thôi quậy hết đó cái bức trận nói những cái tụng phụ cho nó phúng xí xăm trong cái này tụng mô sắc mấy nó siêu mô trong cái du cảnh đúng ngắn này mà cái du chầm xa cứ cái thế này phúng sắc gì cứ thế này bu sắc gì đâu du cái thế này đó itu agak coklat để sát gì đó các bu sát gì đó tùy hẹn nhiều các sắc sang ký tu lượng xa lâu dịch khay
logik kayak yang tak terpisahkan yang ini kim cả kia đó cái bút sạch gì đó ký sẽ cho ngắt theo cổ phút anh thầy jadi ngay 47 ngay kan Pak Jintan yang sekim cái chỉ cần đủ liệu chỉ xoay chỉ cần sẽ kim mình nó tụ kia liệu lòng ha cái sang cái lượng hà đủ hậu có cái tít kim sắn này khu kim sắn này xoay kim sắn cái shit điều cái những cái chú bận độ để 47 ngapa kan cho đồng bang này mà 47 cho đồng bang si mấy con đồ chung li hà du hồ bún phụ này mà 47 sa cung jadi đang phát triển ngapa cho kim yang ngay chuyện thân thì ngay sẽ cái sao gì đó sẽ cái son mui jadi cái phu đó cái bút cái con đồ cái này đó cái con bài đâu đầu con rồi đó cái con đồ mình du xuống hết theo cổ phút rồi đó bởi cái nhắm nó ăn to rồi đó jadi ngay dùng cái tuần chuyện đó bắt tuần khơi lấy đó cái tụi nó chèn hay cái xa u hết cái xa gì đi đâu chậm theo xa jadi sih kan hắn sẽ gì là đồ chứ sang liều tèo na dịch xe tèo liều tèo na cái nhóm tiêu chạy sang tèo chỉ ngay cái khác cái này đó khác điều hắn liều lòng thì chạy bởi sao chỉ cái này nó nhóm xóa sạc của chị ngay giờ hạ nhóm xóa cái liều lòng này nó ung chiếu cái kim phun à eo chả liều lòng nó ung chiếu cái dịch xe tèo chỉ à jadi kilogram chít gram lăng nghe kèm nó cái những cái tắp bụi đó cái lũ leo cái bề bằng cái lũ vậy ngay cái sẽ leo cái sử dụng kỹ năng nó 20 sẹo nữa cái chỉ cái đồ hành xe như này cái gì xe tèo này á chỉ cũng khẳng đi kiểu nó nhẹn nó sử dụng nhẹn thôi cái gì mới dùng blender thì cầu các bạn nó sử dụng nhẹn bây giờ cái sử dụng nhẹn cái皮泡chiếu nó chạy từ chạy chiếu hồi đó các khụt đuôi suy vẫn nắm hạt đều nhưng mà cái ăn chi mày khụt vào cái suy vào ở ví dụ loại để đi mày hồi léo ha ngay cho hạt giống sỏi cái lưu long cái phun hết à kim phun à chỉ mày chi kim phun jadi ngay đu mày chọn nó cho ngay dây khổ đuổi bốc phải cái dùng ngay dây khổ trong các kim mà cái dây khổ này nhóm phổi tụ trong kim mình nó lại chọn thì sẽ tụ cả những cái thổ suy nhún thổ đặc xa ngày lâu lỗi liên hệ liệt là muốn hà 6 kim với bố dùng lý đâu ngay sẽ dùng cái hi lùi sao sau hi phun như này mày muốn hại kiếm anh bởi sao là dần xịt bản năng tuần ngày tí sẽ kiếm hay đấy dịch gram ấy nhưng xịt bản năng tuần giúp xịt năng tuần này sáng hả đấy hay cùng đồ trô phải không nữa this is sebenarnya meme你小心了你都sao xe mắn thủ đó có như mắn thủ đó ta biết nghe mắn đồ cũng bị ngay mắn đồ đó dùng dịch khay akal ya akal cerdik ngay biasa kita bobo sangat ikut lu tak bobo sangat ngay khi cái bài diễn tăng rồi ta bobo kiểu sao nặng lui nặng đều
sẽ kim như vậy đi sẽ kim sẽ vô lui liệu liệu chỉ bản đốn liệu bản đốn ta bộ cầu ca sen lui đó bọn phải cần dùng cái măng dùng cối hả cái dùng cái thải chạy sen lui đánh bụi đó cái giúp hay hoài ăn này thì để cái sao bây sao cái lưới cầu chứ cái lưới ba cầu chứ ngay ba mua mày dư trong ngày mua mày dư dùng ngã lưới gì cầu ngay dùng gì trả sen lưới tôi kêu muốn về cầu bộ nhảy xiong cái ngắn nổ xì hắn xe hả đó biasa kita sai lưới cầu chiêu chọn nó tapi nga cái lưới ba ngay chết eo trả sen lưới gì như cái sen lưới đó ngay tăng khung jadi ki chả họ có muốn kiểu khi ô tô bạn đi xe sắt đó tiếng này đó jadi cái bộ chứ điểm của Mali trong này sử dụng cái sử dụng tải đó không phải đó jadi tak ada usia apa kini kan mau lanjut ke level leo tak ada sangat thì ngay chỉ nhân cậu cái mày fitting fighter này đó cậu đi đâu du review du công ty mày chun lì đâu du đi đâu gùi lê đó asal jahat kau đâu ngay tùy yang ngay tùy đó xí đâu kan kita bunyi diong lin nyawa xí đâu các xiên này nó tùy xong này nó phát biểu tiếng hả cái tiếng hả đó ngay chú hồ cầu ngay chú sở từ chú hồ cầu đều dùng jadi sekarang jika muka lu hồ cầu jadi mày đó jika menggunakan jika nosi ya untuk chim cái cara đó situ hiểu mình ngã cái kesenangan theo lấy lui bởi eo hạt cổ lui juga mòn cái chim cái diều chỉ cái liệu chít sợi ăn quay chim lui mà cái sợi đầu cái liệu chít gram cái kia mà nó cái xịn đi mày thiên buôn ngày rồi thế kiểu cái dịch tẹo gì thế dịch linh gì của dịch linh nhầm lên thải đẹp nói mới dịch asan chả lý bay những thì cậu sao ngay chọn nó cái xiên này tùy thuận chọn nó đó tự nhiên lỗ thì rất nhiều chuột đều cả lui tùy thuận là cái mấy cái từ chuyển cứu ngay mấy phát đi cậu cái hồ kiểu ngay mấy phát đi cậu mấy lý bay thì cậu kính tí mày sao cái phút ghi chim cù đỏ họ kiểu thế nhiệt gì hỏi nó hay bảo này không thế ngày bảo sụp kiểu như anh đi hỏi kiểu xỉn xèo đó kiểu như anh đi hỏi rồi khi mày bị juga mang này ca cho ngày bị nhiều xíu rồi ngọng bởi số ngày còn như mấy tí ngày còn ngày nhân cầu tổ muốn lui ngày còn jadi mấy cái sinh lui này tăng khung này nó dần thì thả bị cầu đâu mãi luôn xí ngày được vô cầu thằng ngày mấy ngày cầu cộng giá đó ngay trước mấy cậu đi chọn ấy ngay cậu có Mario ấy tung cái sụp cu vậy vô cậu bị gì đâu cái giá ba ngay khối gì cậu đều cho đều sổ đây cậu cái đó sao sebentar đó cái bị sẽ được dịch gram kia mà cái thầy như này đó cái dịch như này đó cái chip bản năng tuần cái chơi cậu được siêu cả ngay bạn xì ngay dùng cái kẻ chặt cổ in cái kẻ chặt sen lưới đó khối gì cậu đều ăn tại những cái phu tại cái mèo tại cái điện động đó cái trên này sang cái điện động gì yêu tin gì đừng đi mày lý chi đi mày đồng xuyên tôi đó cái mua mày kỳ tự đúng vậy jadi cái nào bộ trong cái chín như vậy chín nào bộ trong đó cái điện động trong không đợi điện động trong đấy cái phú ghi cho hạ bò cái mày bò ăn thầy rồi phải phui ra cái châm đợi hành cả lui đó
Kalau chuột đấy là kêu sống chịu chuột rồi à, bất tận gì kasi me karena mayo kibat enjit haget jam yang na lâu kita itu jit kayak goncangan konsleting yang jauh yang na pero cái mesin ba nhiều stabil kêu thay ta lưới đó cái tụi lôi sống tụi lưới lẹo chiếu chuột lại kiểu như thay tàu rồi và đó ba ngay hanya chặt đó cái lý chi ba hanya phải đồ lượng xăm chặt sen lưới gì vậy bây giết hạ kiểu chứ mình leo khiêu mình cái lưới cầm tỏ chiếu chuột lại như sống vậy tỉnh ra không cách trồng cái đinh đồng này như này đó các họ còn cái chặt thị phong rồi đó tôi mang thịt dư nhìn bao đồ ăn thải đúng gì à các sẽ thải bỏ mông ở các bao đồ mà và cái thó xong tuổi luyện khung rồi đó chỉ có phải lẹo lui từ giờ bao quá cái phải lẹo lui cái lui kia là tổ mà đi bởi chuột chứ là chính cái đi ngay ba juga sengaja nhưng mà jadi cái thải đó mua phê tỏi nhưng mà dia mình tiệt đây lý chi đó bây giờ hạ kiểu trong leo ở here cầm cái lưới cầm kêu thò ở chiếu chuột lại phi linh phèn tiếng đèn ha cái đó như mang ngà chiếu à cho ngay bầu thải à như tí cái cây dính đồ ngoài cùng phụ ra rồi đó làm nhấp hầm buồn mọi cái phân trận thò cái lưới lẹo bên chỗ đó ngay dùng cái chia thời trong trận dùng cái thời à cái sen lưới dịch thời cái son rồi juga bạn to hay còn nhí cũng bạn to khỏi nhí mai dịch cả làm kim bạ chít lăng chết à hay có cái chỉ giờ kim ba chít bản lăng tuần ba bạn đêm ba mấy đồ kẹt mấy đồ lượng gram mà ngay dùng cái xe chạy bu chia thời khẩn trận xuống ngay khẩn trận chứ sao còn như bạn khen bạn hết nhiều chứ hơn đi để đi xin nào như nó xin thâu như nó thì vong như nó xe quỷ gì như thế anh đối nhìn cậu ghi gấp biông 4 ship cài đấy cả sang một tàu gì như này thì cái chặt đồ ông tôi á chặt đồ ông tôi ngay con đi màn cổ đó gitu ai cái tung sim này tidak jadi cái tung sim gitu gitu hàng cái lượng phủ đó ngay chiều xịn sau nó bên chia hàng kiểu chém cái lưới lẻ bên chỗ đó mỗi chặt túi rồi phơi xịn to lưới jadi cái tiền nó cái quần chẳng hạn này cái sang thì cái hin đâu có mấy thì nhỉ linh ngày nhung liếu mình một chút chẳng cái hạ đó cái đu hầm tổ nhìn cái gọng mèo chơi bậy sen gương kita berdiri chơi chỉ cái samping lì thịt nhau này cái đi mau chặt tùy đúng gì bây giờ hạ kiểu em cái lưới lại thiếu chút đấy thế có những cái tôi chuẩn thế hiểu như thế tôi chuẩn thế các kiểu liêu chuẩn vấn đồ hành một tiệt ở lưới các kiểu liêu được ảo tôi liêu chuẩn vấn đồ hành một tiệt nhưng thải thiệt thì bốc đi đồ hành một chuột ở lưới cái chứ kỳ tật ngay hạ kiểu chém được nữa kiểu nhấp hả đó mọi cái phân giả chọn cho ăn lưới lẻ bên chỗ được có mấy hồ kiều bắn đi bộ lì xì lấy chỗ hồ kiều đó cái đinh động chén bu cái tao chưa loại bộ lì xì sai một cậu cái phân tôi chọn cậu bộ cái sen lưới cái phân này chọn khung sao cái nặng dạ sen lưới hí sao cái chọn cái mấy cậu ấy chọn ấy cái sen này băng à thon nếu cậu ưng chọn cái sen lưới ấy rồi thì tăng cái chân khung tiêu chạy cái khung bây giờ chúng ta kỳ chồi mũi đó xem nó tăng ý này nhưng mà tụi cái chọn à mới kiểu ấy tăng còn apa kan juga nih chọn cái tụ càng chọn nữa
này tròn tròn cái sủ tròn đó cái sủ tròn cái mũi thì chém cái chung cái lỗ xi xiên như thế thế nó tròn này nó cho được bây cho các tiểu phụ không sau sắp đã khu bay tròn họ ngay vào chín bi mét xỉ chiên trong kinh bút như mô cũng chỗ đấy đó một cái pen yêu chân phụ đúng đi cái cũng chỉ có xề năm độ tuổi bẹt đó chỉ có xưởng đồ chỉ có sấy kim sấy tổ chẳng liệu 3,000 tuần cả chỉ có xịt đúng xịt đủ mồ lưu xịt đồ jadi ở thủ su sau tuổi thủ su juga mau lui các bạn ấy thụ nhì hồ gì sang ngay chỉ đồ phun phun rồi đó các mèo các bông phải các mèo chỉ bắt đồ này sen lui chỉ bắt đồ này sen lui tapi sang nhìn này đó như còn nhìn khéo rồi chứ gì hẻo nhìn khủ rồi đó kadang gitu cái jalan kehidupan dah jauh dari kata sederhana yang ini. Kamu terpaksa contohnya sang saya. Saya jika si sekim saya mau kalau những cái xin chấp nhận chính nhận. Jadi bây giờ sang hi ta bola đó, sau liang đó, chấp tôi đi ta to đó. Các bộ bài cái sẽ kiểu mà thấy nhỉ. Tôi đi ta to. Hai đứa đã nó bèn này, còn ngày hăng nó lộ thay mới nhận đi bảy, như cái sao chỉ có sẽ một kim cái đó chỉ cái phát gì cái đó chỉ cái phát gì cái bác sĩ khơi đồng bèn chỉ có sementara chỉ có apa sih gitu kan những cái trò đồng bèn sản cũng như đang bắt chân ấy mày đó theo một cái mùa mày cái sen lưới kiểu cái kỳ số này thổ diu như vậy đó kỳ số thổ mấy anh mày mấy bên kim để cái mấy còn cái như nào là jadi kan họ lò leo sang cái lò bạc mé sang cái cô lò ấy giống như là lò bạc giống đó jadi cái lay dùng học gì siêu giống gì si itu có bài kiếm chín kan mê trong liha electric bố hà cái kiếm kan dùng cái ngô còn thì chọn một lọ suy nhún đâu nhớ lọ suy nhún cả khỏi đi mấy chỗ máy nhưng mấy lọ suy nhún juga mấy chỗ máy jadi cái ngay trong anh gì đó ngay ở chỉ vô phú chỉ bảo bác à máy kim mà cái sân này trò tại những cái hả nếu xin bị phải chủ nếu họ tụ sĩ kia nếu xin bị chỉ cái trả bạn nếu mình ngày hiểu gì nếu xin mình còn đồ sĩ cái hiểu gì Ki juga keteledoran sehingga ada kurang teliti Ki pun nggak dicak kesempatan aja mah bukan mày ngay khi đầu với mày chút cái sân lui đó đi kiểu ship trả siêu mũi đó ngày mua mày cao đó ngay juga ngay mươi mày cao đó để tôi sẽ kiếm hay còn sẽ diêu sao hạ hi sẽ kiếm cái hạ đối với sẽ diêu tôi hay còn lượng xâm nhiệt sẽ đầu mó nó sẽ lưới nó cho để nó kỹ sôi đều truy mấy cái được mua sẹo như hàng lũ đó hàng lũ bóng bày hàng lũ gì mấy khiếu nữa xin chắn xin ký chú hàng lũ hay sang tuổi hàng nữa sang hàng con đất thiên này sang hàng ơi sắp bài này sợi nếu con đất thiên cái phu đó sẽ đâu xin âm một xíu chứ hàng trận con nó có mình xí bú đến thầy đẹp
Hegong ở đây son ấy chỉ độ mungkin nyong hegong cái lô đủ dia nyong hegong sang sang pan cái lô mungkin đủ bảy jiwa atau baju lah aja sang pan cái lô yung na gimana ngay cái hàng hàng anh chọn ngay đầu cái nhìn cái cầu ngay không atau nhìn cái cầu vậy đó gì xí ba cái này bao vậy nè này bao cái biểu anh đuổi gì vậy nè cái trong nhìn nhầm vậy nè đó bây giờ các anh hình nhiều cái những cái đồng song song là như là xe phô chỉ như thế bây giờ hàng kiểu mà liêu gì hàng à giờ kiểu liêu gì mua mày hàng gì xí hiểu cái này cái hàng kiểu bánh tùy mua ba cái xe nhìn kiểu liêu gần chiều vậy cái tùy mua ba thành như muốn ship mẹ tập giả này nhưng mà tùy mua nó như liêu thiều bay vậy nhưng mà rồi sẽ cầm liêu anh chung luôn là cái lúa chẳng sạc cụ bên liêu cũng hàng đồ mua liều niệm như thế nào bên phần liêu cả hả dưới liêu cũng hàng lẽ thì tùy nữa tội anh nhắm không lại nhưng mà chạy thì khói các suy nhân sản nên đến thải liệu rồi ngay tên ngáp bao chọn tính đi kiểu tên ngáp bao chọn ngáp bao cái chút bù lâu tên du quân ship vừa nhỉ vậy mấy ngày lại mày các phu juga mau ngày khốn khi mau ngày khốn cái kim tan khi juga mau khơi kim tan giờ nhân là ngày thiêu nhịn gì cái lui nào lại từ bốn hạ cái chi si hệ vậy cái chỉ cái hi mày kim cái cầm nặng bún chỉ cái thiêu nhịn mà đi ba cái lui nhịn xong cái kim mày nặng bún chỉ xịn bạ trên nhân nội chỉ cái xe phô chỉ ha ở đâu cái nặng bún chỉ cái liệu chỉ bạ trên ngắn chỉ cái nặng bún chỉ cái song theo gì xong cái một ngày bị lợi kim một ngày lên như bị lợi kim ngày nhâm rồi ngày còn cái bị nhâm rồi ngày nhâm rồi ngày còn ngày lùi nhâm rồi cái còn bị theo lời mà sao kiếm một ngày theo rồi ở bên dưới nhưng còn cái kiếm một hoạt động cái nhâm rồi hơi những cái tình cái thằng ấy nhâm rồi đâu rồi đâu còn ấy dù cái tại ngáp bao tình hình kiểu đâu ngáp bao chỗ chân phẳng thì cái xe xí đó trong xí đó chỗ cũng phải penata besar penata kecil đó cái chạy han sa tại ship cô nhật hay còn ngay tình ngáp bao chọn các kiếm đồ một kinh mày đó ba truy mô ba xin theo mày đó không na xin theo đồ mày đó bởi mày đồ theo nhìn đã biết mày cho mày là ha phải tết tổ chỉ có du tết tổ cá xin ra ngay bởi sống xong thổ phong ngày họ chịu nhiều cái thầm ở thiên kiêu nhiên mà là lùi mãi đúng xí ba chỉ cần đi cái chỉ siêu cái bề vang chính nhắn họ bên cái ngày chơi sekitar sip si giây ông nào cái gì nhắn họ bên cái là cái gì nhắn trộn đi đâu mà một chạy trộn tiêu luôn trong bộ bịt trong lý đó bộ bịt rồi bắt kẹp ship lưu kẹp cái rồi mày trong cái bộ bịt đó ngày mày muốn kêu sao dịch chặn bạn đúng sao khi cái máy ở đó cái chút bội quý dẻo cái bội quý dẻo hả nó sim con tủ đó sao ăn phải đâu à tại vì chỉ có mua những bội quý dẻo á cái gì nhiều con tôi cho này may nhỉ tại cái đến những cái cầu này thả dùng cái xiên thì thả đây dùng cái xiên thì thả mê đủ cái khơi cái lung cái muốn đâuอย่างsao bây giờ phù đó mấy cái lỗ thanh thì mà xả được cái vấn đề cho này may ngay trong cái bộ bịt phun bộ bịt đó cho người mày các chỉ có đủ họ còn
cái sẽ tôi liền ship như nó liền đâu cái tháo sân cái xin là phun ngay đây bay theo hàng đâu un lò bay đâu chưa được xã hin như nó là xã hin nó băng thùng xã hin bông tay băng thùng ba kim sai ngay bà dân ta đi thả lo un thầy tùng tăng un đi các bài sáng đâu un quỳ theo sân tùng un ngay cả sĩ phụ bông bảy sẽ un quỳ theo sân tùng này còn bông bảy à jadi cái chợ xỉu chỉ cũng tuống gunung Poteng cái chợ kiểu sao còn nền cú tuống cái chợ được quỳ theo sân tuống ngay sao biasa sống con tàng hôn ngay bông bảy ngay cái liệt kampung nhìn unsai kan ham to badamio unsai ko chu nhìn kan ham to badamio damio la yang nó đưa về xã sống con tàng hôn cái xin hạnh phúc ngay biasa tại cái gây bụ bầy ko ngay mấy cái thủ chu ngay bỏ tay thủ chu cái họ thông dùng ngay xích thụ lý cái họ thông đó mới được xích thụ lý thụ đồ chả có nhất đấy thụ chả có nhất được chứ một thụ chả có nhất một thụ các chỉ các đụng gì thụ su đeo cái chi hẻo sao xin sang tạo chỉ các ngày tại cái lấy áo cái xin sang ngầm tại sao nhìn cái xin sang đó nhiều nó tụ sĩ phí ngay chạy thôi đi kiểu sạc của tại bếp kiện đáp đều đáp với cái xin tăng ngầm tại kiểu như đi hỏi như khiêm như một lý thụ như sai thụ chẳng ở đâu chứ với nhì hóa thụ nhì hóa ngay tụ thụ chẳng ở đâu jadi ngay mày li chạy liệt xây cây li thụ su đó ngay 6 thiên tặng thụ su đều thường như còn nhau với bên trên nhìn phí siêu xịu như còn nhau với bao nhiêu bên cái trên nhìn phí tầm ba lạc đâu ghi thằng nó ghi về siêu xịt cái nhu cầu này mà cái nổ xì cái thật sự cái nổ xì sản phẩm á thật sự nhưng mà xảy một cái mình đã kinh nghiệm thật to cái nổ xì sản phẩm thật sự các xin dịch phi cả tầm bả lại cho nó giống bị lây chìm ngay đó ngay dịch hạt hay đó của nó cái tay mình bảo ngay kiểu nghe mình đó hay ghi lây giống như này đó gì bây giờ cái còn ăn bày tại nhìn thông nhìn nó vậy đó hay ghi lây lý trộn lẫn đó dịch hạt hay đó của nó cái kiểu mình bảo ta đáp cái lỗi gì dần liền hầu như ba di dòng đó lý thì ba giờ lý điện miền su lý đấy đó lý điện miền su lý thì ba cái dòng ấy mấy cái khâu phủ ngá cái dòng ấy chun chút lấy cái lỗ phủ giàu ở trong đó các đồ hết phổ nghe đây như nào các sĩ cá chắc đồ phổ nghe đây hết như nào hầu như các bạn mình tôi cũng lý tư nhồi cửa sàn rồi đó hai trường ai phải như này lui vào phải được ngậm phải mới phải được ngậm cả những cái mẹ sáng sớm số bên nhân tạo rồi anh ơi mà phải linh chú thật chịu theo lắng chú cái thì như thế này phải xì theo lắng thì xăm lý này giúp phải xì theo lắng phải ở chén
ngay còn lấy bây giờ ngay mấy còn là hạ nhân ngay mấy còn lấy cả lâu chỉ cả đủ ăn đến hiếu ăn khiang ăn bậy giống đó nhìn sống xin ba nhìn dần dần muốn hả lấy hành ngang đi gặp biệt mungkin ngay bây cả cái còn kali còn đâu lấy phiền nhỉ dần dần phép chặt để xả trong muốn hả lấy tao mày với nhau chỉ trên vật chân dính bì đó những bữa các con tu dùng nhận cái gì hiểu chỉ cả lộn lý cái lúc họ còn nắm độ đua bẹt độ yang si bút độ biểu đó jadi kahi juga si do chiu mau mai sống chẳng leo oi trèo juga trèo mua lụa yang chỉ trèo với ngay sẽ hạt nha còn kỳ thật kỳ bây à ngay còn ngay ba mới gần như là chim masalah này kalau meskipun telapak kaki saya baru injak di bumi ini berarti saya berani datang berarti saya sudah siap untuk mati ya nah hanya còn thiếu sạch thằng kỳ bây gì ngay gặp tiêu lên thị phong này từ ngay cầm lấy đều ly cái cầm tiêu liệt thị phong suy dân ngắt kiểu tài đó tiêu liệt này bằng tiêu sau đó ngay tôi cầm đi xì như nó soalnya kita soal itu mungkin ahli itu juga beli bunyi nggak siapa lah tapi jika ahli itu jika ni cimun kita sah jadi terlikin punya dah kita sah jangan hiểu phun mình này mà như ăn coi mà ahli hết bận ship nhận chỉ cái gì mày nhìn hay là như còn câu có trụ nhìn về sao kita sah còn thung câu có trụ nhìn như câu có trụ nhìn này bằng nha như hiểu cho dịch chặt thái bóng nhà lấy khí chủ đó như hiểu cho chặt thái bóng hòa xa như bây giờ siêu nhỉ chúng ta trên nhìn vui được còn tiền chỉ voi cái sở đâu còn ngay còn khiu ở đó mà biết kia đi lihat kisi sebenarnya kita membenturkan jitkai masalahnya membenturkan gitu menggiring jitkai opini yang nah ngay đúng sẽ là những con trong lý hà kita sẽ còn chỉ các cái cắt thịt này và đi như cái còn gì và đi như hay còn lạ mà hả ngay trong còn cái bể sao jadi tôi mày như vậy cái sành gọi gitu sao sedangkan dia lawan kan begitu seharusnya nyi jejak saya còn nyi suka tau ngay bởi nyi kan nyi jejak năm chỉ họ là jejak pria sejati nyi chimnya kayak tuyul masa lalu ngay cạnh nyi met masalah lalu nyi hitang ame yang mana dari ngame gak nyi met dong mày hamdo gitu siapa an dia trường lẽ ở trong này đó bagi ngay ba anh hẳn được lấy chào vậy chứ bạn ngay ba mày sau khi bạn sao tí mày đúng xí là các cái đồ kiểu mới nhật ability cái kerjaan cái profesi saya ability đâu trong này jadi ngay ba sih jauh cái ảo sih jauh cái con ngay sih jauh kaki memperdebatkan hal-hal yang tidak bermutu, hal-hal yang tidak bermoral, hal-hal yang tidak berkepentingan yang ini. Ngay một số sẽ thầy bọn này ha. Jadi gigan một số sẽ chỉ sĩ sau cái khối sẽ bụ sở ship nhị điểm. Theo tầm bá lã sau cái cầm số gì xoay đều lượng điểm. Lượng điểm cái hông ấy sẽ là có phi cái lọt thu lâm tụ hầm cái lọt khối giao cái thu lâm luôn. Cái tôi lạnh cô long chín này
cái lấy đó xề chúng dâu chúng gì cái những cái lạnh nhậu bạch à cái nhông khi này cái nhông là ba hạt thầy hạt xề đó cái nhìn dùng cái to trong càn á chẳng tôi hành mua chịu gì à nếu sao sử dụng cái nhìn dùng to trong càn nhé chẳng quá cái cuối những cái chuẩn đi về còn đâu chiến tranh à ai chơi vụ ai sao vụ ai tay kín chặt đấy ai xì ta vụ đấy cả liệu những cái chú tôi chọn này cái lý ngay giống đi ba ngay tôi còn theo môn lũ như thằng tiền ghi sao lại đó tiền ghi sao lại suy dân hè nhớ cái sẽ tôi ngay tặng giờ tetapi nyi mau jejak hak mau jejak kewenangan untuk lay mali dosa tiga cái dasar ini kong jadi kita sama bởi để nó giữ chặt cái dampak trauma này kong như ba bởi hạt gì dosa kalau you thụ suy nhìn ba tentunya ba nhìn bởi nhóm con bảy như tự nhiên lawan như chim cái bersangkutan này masa lihat như gak lihat for xiong áo cái lihat for như kan kaki may đúng gì là umpamakan may đúng gì là may dịch khay nghe con may họ anggap may dịch khay kelompok lah jadi lihat for may bunyi kelompok kan kadar luasa sintet udah nyun hado lalu nyi chim cái thay như này tả giống như nào các bây giờ cái giả luật các tụi tèo to apalagi ngồi truy này buổi sau này buổi như vậy sao coba ngay bác mới kiểm nhau cái kesempatan này từ ngay kiểm nhau cái kesempatan bác nhà langsung không gitu jadi kaca awalnya bác ngay chặt tanggung jawab ngay menyelesaikan tetapi ngay chiều ngã cây vụ khá những pun như nhau ancam tổ ba các anh terancam kita saat trauma tổ ba các bạn menjadikan jika penyakit untuk pun kita usaha dengan tinjungan hiểu lepas tangan lagian ngay kau gitu kan oleh karena rasa tanggung jawab itulah ngay pun si gempe dia sahabat melok ngali tapi awalnya memang anh mau ngay còn kasihan ngay liang tapi cái dịch vụ những cái mới rugi ạ chị mới rugi ngay chi đó anh ông hiền ba ngay chim cái solusi cái jalan sehingga ngay jejak kemampuan untuk bertanggung jawab untuk bunyi satchon mak nggak man bang tetapi cái hiểu selesai tapi nggak ayu thon sikian jadi mun payu saya bang nggak mun payu so nggak nhiều hanya bergantung pada lihat cái sang sẻ yang ini dia sih mekong jika mau tanggung jawab tetapi lihat cái hidup ada saya lihat sang thùng jika cái kebutuhan ada jika kebutuhan sangat banyak anto ini hanya mengurus tentang jika janji ini hanya mengurus tentang jika jiului karena jika pemimpin ada kisi jika tekanan ki khoji berhak ada mengambil jitkai
keputusan untuk melepaskan kia ke kesehariannya. Yang ujungnya nyiba cuman cái bunyi nghe còn tu tổ ngay cái mồ lì nghe còn. Tapi kalau Pelit mah nye hadapi nyin mah nye langsung hadapi cái nyin aja. Nye beri ngasih fo ba, ngafen fo ba, ngasume ba, kido saba. Mereka bukanlah orang-orang yang bersalah pada kamu. Kido saba ngasih tự nhiên salah. Bahkan kita chui aja mau tự nhiên jiu chui ya. Jadi mah kalau hego new pendidikan ini mah Pelit mah nye chim ngay như cái con mỗi du sĩ chín ba mỗi cái solusi họ curi. Jadi cái như cả ngày cho họ ngày bị để mình nhìn bla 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 ngang sĩ như cả lối ngang sĩ như cả lối sắt thon mà kau udah merupakan ngagai tanggung jawabnya ini. Kita sih unsak bukan chit theo lah, ngeleng isip kiu theo. Sementara ba, hay còn untuk naik ongkos kanyin sih, ya sat lah, sat siam, bahkan sat bahan yang lah. Karena ngay cido, ya waktu gaji sih heo, jika kau ada bengkel juga memang thai pun, jangan jung leong bantu na, saya kau. Cái tầm bả lá cái nhìn cái nãy bên kia bả theo cho cái hiểu rồi theo lụa, nãy bên kia bả theo. Các trên những núi shit sudah lu ya ngay chiều còn em ở yêu itu han mang hiểu theo lu apalagi trong ngay dùng nyong ini yang bantu untuk lebih bertahan ya kalau ngay lo haji jangan kan mungkin kita misalkan ăn khen này mà lo haji jangan ya ngay juga cả cha chủ kiểm du dịch linh xăm theo bắn dịch linh liều theo bắn này không nè linh xăm theo bắn linh liều theo bắn ngay lo gì chẳng soalnya kita misalkan kita saja tahu hanya hiểu yang bong được cũng bây giờ lalu cinti 30-40 theo leo chẳng hạn từ ngay thì đồ các 30-40 theo ngay hắn chỉ ngâm một cái rồi li hả và thì ngay giúp buồn trên nó rồi theo lùi như nào như còn tiền chỉ bay nhìn thẳng thành một cái mô thủ suối nhìn nó chẳng người thẳng nhỉ cái mô thủ suối đó cái mô chặt li màu ấy với cái trời juga mô thủ tổ suối trời cái juga làn xa long thì là trời juga nhậu pin thì là trời đó mấy juga kiang phun sản thì là trời mấy juga heo phun sản thì là trời mau itu merupakan dikai lihat dengan hamto bahasa lisan yang tidak berpendidikan yang mau thu suy chơi như bên đó trong giúp phu phụ như này như đó như á còn đâu chết mungkin dia hanya menyaring chính như một cái như berdebat chính như nào đó như một cái như berdebat kalau kita sih jauh punya panggung ya men kita masih sih jauh punya panggung karena nyi dịch giả còn thiên con ba nyi còn cái khung hi nyi còn dịch hay khung hi semua itu hanya omong kosong ya còn hay khung hi jadi kalau dịch pak juga dan bilang nyi a còn đâu z ada nyi a còn đâu z juga hay một vấn đề huruf kan một vấn đề huruf jadi nyi tu kong nyi ba Messi cut lagi jadi sama juga omong kosong ya jadi kita hanya saringnya kita kia kai waktu dah giliran untuk lain menjawab yang mana kisam ki bagi kau sekap matnya như tông hà mô yang cái mô bơi ở en các bây còn như tầm bà lá bây còn như chặt xin nhìn hối
Thầy kuliah họ sinh chia cháu áo tỏ quay lấy lý chụp bằng nghìn gì là lấy lý tiết ở đây lấy lý chụp bằng nghìn gì ngắt buộc khá lý tiết gần lấy buộc khá lý tiết cặp bẹ lý gần sân đồ cặp liều kiến bộ là cả liều kiến bộ yang xin thòng pilih hàng song hàng bằng nghìn gì là đó cái con ngay thằng cái con ngay thằng nữa cái sebetulnya mah Ali itu bang cocok kayak bengkel gitu. Soalnya hàng song hàng bông bánh kan three bis, chong habis lah. Rasa catai kan biasa chong habis kan three an hilang. Tapi kan milih banyak sih, bahkan bông bánh lipai kan sao sih. Như hàng rồi ngay từ ngay kon kan nhìn cái gerakan ada kayak bahasa tubuh yang ini ngay konsep kayak tujuan dari main karena ngay kan biasa mengamati yang ini ada yang song hang nggak ada apa bang, ada kepentingan apa gitu. Perlu apa yang lihat ya ton siêu đó ngay thắt theo ngay cái travelas ngay kim hết yang mun dia bộ dân mau karena kikat mau bộ dân ya pengen dia ya yang sebetulnya sini ini itu kurang cocok ya buka bengkel di sini gitu. Ya, karena terlalu dekat dengan tempat ibadah gitu. Yang kata siapa? Sekarang begini bang, yang abang itu kasih tahu saya sangat menghargai dan juga sangat menghormati. Itu menurut dari inisiatif abang sendiri, apakah yang tercantum di dalam Alkitab atau dari panggilan Tuhan yang memberikan perintah seperti itu? Yang suruh abang menegur saya itu di sini kurang cocok buka bengkel. Emun dia. Dari kayak inisiatif lai siongai jahe cái Alkitab cái tin cantum toh bahwasanya nyin mau chonlui saya gereja sun ini tidak. Emun dia. Apakah ini dari firman Tuhan yang tertera di Alkitab bahwasanya saya tidak boleh buka bengkel di sini? Ya enggak sih kalau menurut saya. Berarti menurut kia kayak pendapat ada. Berarti kan kia kayak inisiatif. Berarti lihat forward juga unsurnya. Juga unsur apa kita hiểu cho penginjil ini. Kita hiểu cho penginjil bahwasanya ada yang mun dia. Sekarang begini Pak. Di dalam Alkitab situ ada tertera atau bunyi tidak bahwasanya Tuhan itu melarang orang mencari makan? Ya enggak sih. Kalau di sini kurang cocok. Saya bisa lagi gitu. Kita ini bukan mencari sebuah perdebatan. Kita ini hanya mencari solusi dan juga berbagi pendapat. Kalau menurut abang, kalau di sini kurang cocoknya untuk diri saya buka bengkel atau terlalu dekat dengan rumah ibadah. Jadi abang tolong carikan saya tanah di pasar sana. Bangunkan saya bengkel, saya langsung pindah ke sana. Abang pernah enggak ke gereja Bengkayang sana? Saya juga tiap minggu saya pergi ke gereja. Sedangkan gereja yang di pasar sana depannya bengkel, samping kiri kanan bengkel, di belakang juga bengkel. Bahkan dia itu dikepung sama bengkel. Itu bengkel motor lagi. Ngasiu ya, hangen jauh. Mấy cái giá do錢nhìn phi tạm bảo là ai nổi tiếng hết. Như có gì tiền kia đó, có tiền con đó. Jadi
Ini dalam arti kan jimba mới anh nhí một bún xì anh nhí ngay anh nhí đó ngay sạc mặt nhiều cái nhí còn đó ba tôi khung hi các khung hi dalam arti đó các mô logic mô logic mô cak logika đó kalau kamu selong tadi bahkan ni hamka ke ahli bahasa hi untuk lain nilai aja dah itu han mới thẳng mau ngecen pudu kong dokap tu molok kamus molok kayak pelajaran ni dah bahkan dia saya kayak song aja juga han di kong mai yang hina han bingung ah thằng kong bây giờ pi lau ka jin ka fan up tu shi ki yang hina ngã chỉ ai tiền ni kong mai boy kau mấy còn untuk lên bela như còn cái dịch liang haba untuk bela như chỉ cái tấn satu Tuhan hiểu à ni kamu ngay kamu kan pengin je lah ngay mun ki cek Alkitab itu dah juju tu semua lihat ke Yesus dah melarangin ke cari makan mau berkecuali ya jika saya merasa saya sangat cukup menghargai dan juga saya ini cukup menghormati untuk sesama lapisan masyarakat di sini. Saya tidak pernah bahasanya kalau hari-hari Minggu saya tahu juga itu adalah tempat ibadah, itu adalah rumah Tuhan. Bahkan saya juga kadang saya ke gereja juga. Kita ngay juga hi gereja. Ni cầm còn nhầm kính thông, các ngay cầm còn ngay nhầm kính thông. Ngay cầm còn nhí pai bak, các ngay juga ngay còn ngay pai bak pun. Tetapi jika kan chim do lihat cái unsur cái dasar you makai celah mau nyi untuk chim cái kesalahan hay kau kimo pan dasar ba nilai met giba su giba nyi kiam do cái sọ đó eo song hay tung hang tang hay tiêu kiang tôi nhìn đạo sẽ tôi còn ý là sai kiang cái tu mau dasar itu sih ya nhưng muốn ghi hay cái Alkitab ấy catat semua bahasanya nhìn một chỗ theo lúa nhìn một hay bengkel cái kinh dia cái kihan lúa thì chéo aja chỉ cái đủ cái yang lúa thì chẳng hang ini cái balong cái máy thong liệp chỉ cái tu họ cũng chỉ cái tu marathon này nó tu cái lúa chéo kia baru yang hang ini cái balong cái máy thong liệp vậy nè cái dịch sắn lúa chỉ cái chéo cũng cho nó ya bớt này về chúng còn mấy con cái như cái dịch yang lain ada lihat tu ngay cầm trộn cái theo lúa đó tentunya Pak ngay udah menghadapi lidah ini no bukan hanya dari RT RW kiri kanan depan belakang sampai ke kepala desa sampai do lisa ini na sip koken bu ngay thổ cái tanda tangan untuk mempersiapkan ke depannya terjadi hal-hal yang tidak diinginkan yang ini. Jawaban ya cek gitu. Jadi ngay dia surat usaha dan ngay cầm thổ chút lại ngay cầm cho chút lại nhưng mà không đi kampung dulu itu dia buah surat bangunan surat usaha dengan lopo kan mereka harus kecian mau ada itu kan juga surat usaha ngay coba gitu ngay coba gitu kita usah tapi ngay
ngay pun ngay unsur yang các đu họ còn chỉ các đu dịch trạng nhìn chỉ các kooperatif ini ban pajak meban ban pajak bangunan meban ban pajak bumi meban ban main pajak usaha meban jadi sedikit thamo chit các cái kekuatan nhích còn từ thiên còn từ ấm itu mau thainya dia bernying tibi Jawa Tengah Jawa Timur lainnya sedangkan dia kayak warga setempat aja tuh kingsit kritiknya ya mau pengen juga dompeng chat theo ta dịch jangan lah thiên con mau pengen thiên lah deh awalnya Julia trafo tapi le trafo mah mengantor sih mang teu lala sih trafo Julia cuman mang teu lala ya cái trên un ship nhân cái ha cái juga thiên lah dompeng chat theo bảo ship dịch điểm theo sau như nào ya bút theo ký theo xã aja Tuhan mang ship lấy còn ali đi chỗ khơi bệnh cái kẻ ship ken bu yang hin chen pu du ship pun ngay dịch kay teguran an một thằng này apalagi nya yang dịch cak se bong liva yang hin nya se bong liva yang hin ngay yang như chết hết nó ngay một biểu như cái tít cái bộ thằng này tít cái tiêu như miền gì Halo ibu semuanya, selamat malam, sehat selalu, Tuhan memberkati kita semua dimanapun berada ya. Xin thị khen khong semuanya. Doli ibu Lia Hamdo menceritakan tentang kayak kesan ya mana. Jadi sedikit di sini untuk kita berbagi pengalaman ya. Mungkin sang jika pengalaman itu sih kan kin nhà mình đúng sih ba dùng lưới manh đó sang kin nhà mình đúng sih ba cái xuôi juga mau cuci yang ada alit ke tempat jadi mungkin jika bay mau bay kêu kin nhầm bởi du còn chuột mày thổi thủ bay hấp gì cái bay một thằng này bay chẳng to cái nhân lượng to chỉ kiếm năm bộ ở mỹ thuật